Triệu Hối, người đồ súc sinh này, ngươi dám cầu kết với người Kim, cho binh lính vào Đông Cung. Ngươi muốn mưu phản sao? Sao ta lại mưu phản chứ? Ta nghi ngờ thái tử bị các ngươi giam lỏng, chỉ đến cứu người thôi. Nghịch tặc, ngươi đừng hòng. Chỉ bằng mấy người các ngươi có thể chặn được quân đại Kim bên ngoài sao? Sao còn chưa chịu bó tay chịu trói? Tiêu Ngưng, công lực của ngươi chưa hồi phục. Hôm nay ta xem ai có thể cản ta. Triệu các lão vẫn khỏe chứ? Ngươi chính là Dương Tuyết. Ngươi không phải đã trúng độc rồi sao? Triệu các lão, đó chỉ là cái bẫy lừa các ngươi thôi. Hôm nay thu hoạch không nhỏ nha. Xem ra sau ngày mai triều đình sẽ yên tĩnh hơn nhiều. Sợ gì chứ? Bên cạnh tên phế vật này chẳng qua chỉ có vài người. Chúng ta có quân đại Kim, lại còn có Dương Tuyết thánh nữ, vị cao thủ đệ nhất Tây vực này. Bắt các ngươi lại có gì khó? Hắn đã thiên đao vạn quả tiểu đệ của ta, hôm nay ta cũng muốn ngay trước mặt hắn thiên đao vạn quả. Tiêu Ngưng, Cẩu thái tử, ngươi đếm cho kỹ đi, một đao cũng không thiếu. Cẩu thái tử, ta khuyên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin chúng ta. Có lẽ chúng ta có thể cho tiện nhân này giữ lại toàn thây. Quỳ xuống? Nằm mơ. Tiêu Ngưng, tên phế vật này ngay cả quỳ xuống vì ngươi cũng không làm được. Ngươi mong gì ở hắn chứ? Đao này đương nhiên là rạch mặt ngươi. Dương Tuyết phải không? Lão tử nhịn ngươi lâu lắm rồi. Không thể nào. Đây là vật gì? Có thể làm người bị thương từ xa, thế mà có thể phá được hộ thể chân khí của ta, có thể khiến ta trọng thương. Vật gì? Đây là khoa học. Ái Phi, làm nàng sợ rồi phải không? Có thần vật này, trên trời dưới đất nàng là số 1. Điện hạ, 1000 lính Kim cùng thủ lĩnh đã toàn bộ bị tiêu diệt, những người khác đã xử lý ổn thỏa. Cái này, đây là yêu pháp gì? Thiển cận. Đây là vũ khí do điện hạ tự tay thiết kế. Các ngươi có thể ngủm dưới khẩu súng trường này cũng coi như là vinh hạnh của các ngươi. Xử hết đi, giữ lại thánh nữ Tây vực này, ta muốn bắt sống. Dạ. Điện hạ tha mạng cho ta. Ta là bị Nghiêm tướng uy hiếp, thật sự là bất đắc dĩ đó điện hạ. Có ý đồ mưu phản, tội không thể tha, xử hết. Tẩm điện Đông Cung. Cẩu tặc, ngươi muốn xử hay muốn lóc thịt cứ đến đi. Đây là một bản công pháp song tu mà ta tìm được trong tàng tinh các trong hoàng cung. Chỉ cần nam nữ giao hợp là có thể hấp thu toàn bộ công lực của đối phương. Thơm thật đấy, thánh nữ. Nghe nói cô là cao thủ số 1 Tây vực, chắc là ta có thể từ người cô hấp thu không ít thứ. Ngươi vô sỉ, không ngờ ngươi lại học công pháp tà ác như vậy. Ta nói là hoàng phi của hoàng đế đại hạ các ngươi. Ta nghe Nghiêm Tùng gọi bà ta là Tô Hoàng Phi. Tô Hoàng Phi, mẫu thân của Tam Hoàng tử. Tô Hoàng Phi, xem ra là vì Tam Hoàng tử tranh giành vị trí thái tử này, bề ngoài Tô Hoàng Phi luôn hiền thục dịu dàng, không ngờ lại là bà ta. Trước giường bệnh của phụ hoàng, tất cả đều do bà ta chăm sóc. Quả thực là có thể làm ra những chuyện này. Ta đã nói hết rồi, người có thể tha cho ta rồi chứ? Ta là vị hôn thê của vương tử Đại Kim, ngươi không thể động vào ta. Vị hôn thê, ta thích nhất là vị hôn thê của người khác. Ngươi đê tiện. Thư phòng Đông Cung. Điện hạ,
Rút kiếm phát lực phải dựa vào sự phối hợp của toàn thân, đặc biệt chân khí phải từ đan điền. Như vậy, luyện võ quả thực quá vui sướng. Tiêu Ngưng tiên tử tàn nhẫn xử người không chớp mắt, lại chỉ dịu dàng với ta. Điện hạ người lại mất tập trung rồi. Vừa nãy ta đang suy nghĩ chuyện chính. Hôm qua Dương Tuyết đã khai, nói Tô Hoàng Phi là chỗ dựa của Nghiêm Tùng. Tô Hoàng Phi này trong cung luôn là một hiền phi nổi tiếng, hơn nữa rất được hoàng thượng yêu thích, thanh danh cực tốt. Bây giờ còn là mẫu thân nhận nuôi của Tam hoàng tử. Nếu là như vậy thì chúng ta thật sự không dễ đối phó rồi. Ta đã cho tiểu quý tử đi mời bà ta rồi. Tô Hoàng Phi này ngày thường bề ngoài đối với ta rất mực quan tâm. Hôm nay ta lại muốn xem thử trong bụng bà ta rốt cuộc giấu bao nhiêu âm mưu quỷ kế. Điện hạ, Tô Hoàng Phi nói người không có thời gian, bảo người tự mình đi bái kiến vị trưởng bối này của người. Bà ta cũng dám trái lệnh điện hạ. Không sao, vài ngày nữa ta sẽ khiến bà ta tự mình đến gặp ta. Đưa cái này cho Nghiêm tướng, nói với ông ta thời gian đã đến, bảo ông ta nhận chỉ xử trảm Nghiêm tiểu doanh. Vâng. Thư phòng Đông Cung. Thái tử đâu? Ta đã ở đây đợi thời gian 3 nén hương rồi. Sao nó còn chưa ra? Bẩm Tô Hoàng Phi, khi người vừa đến, hạ thần đã thông báo với Thái tử điện hạ rồi, nhưng Thái tử điện hạ đã không đến. Chắc hẳn là có việc gấp gì đó. Ta vẫn là mẫu hậu của Thái tử trên danh nghĩa. Nó sao dám để ta đợi lâu ở đây? Thái tử điện hạ nói rằng nếu người không muốn đợi thì cứ việc rời đi, hẹn dịp khác. Bổn Hoàng Phi đây muốn xem thử nó dám cho ta leo cây đến bao giờ. Tô Hoàng Phi vẫn chưa đi sao? Đêm qua xử lý chính vụ quá nhiều, ngủ quá muộn, đến bây giờ mới dậy. Thái tử điện hạ thật là ra vẻ quá nhỉ? Thì sao nào? Ta là Thái tử đại hạ, có chút ra vẻ không phải rất bình thường sao? Ta bảo người thả Nghiêm tiểu ánh, nàng ấy là phi tử của người, vợ chồng một kiếp, dù thế nào cũng không thể xử tử nàng ấy. Vậy phải xem Hoàng Phi thể hiện thế nào. Đôi tay này của ta đây, xử lý chính vụ quá nhiều, mỏi như không còn sức. Xin Hoàng Phi giúp ta mặc y phục. Người dám? Ta là Hoàng Phi đấy, ta là người của phụ hoàng ngươi. Đến đây, ta sẽ xử Nghiêm tiểu bánh ngay. Vô lễ, người biết người đang làm gì không? Ta thấy người sắp ngã nên ta đỡ một chút thôi. Hoàng Phi, không phải nên cảm ơn ta sao? Nếu ta mặc y phục cho ngươi, ngươi sẽ thả người. Tô Hoàng Phi quả nhiên hiền đức, nhớ lời hứa của ngươi đấy. Triều đường quy. Nghiêm tiểu bánh đại nghịch bất đạo, tội mưu sát bệ hạ và thái tử đồng với tội mưu phản. Theo luật nên tru di cửu tộc, nhưng thái tử điện hạ tấm lòng nhân hậu, quyết định cho Nghiêm tướng một cơ hội lập công chuộc tội, tự mình giám sát hành quyết Nghiêm tiểu bánh. Lão thần lĩnh chỉ.
Bãi triều. Hoàng phi yên tâm, lão phu Nghiêm Tùng đây, há lại để một thằng nhóc danh kiểm soát trong tay. Lão phu đã sớm có sắp xếp thỏa đáng. Hắn ta sắp sửa không còn tâm trí xử lý chuyện của Tiểu Oánh nữa, vậy trông cậy hết vào Nghiêm tướng. Bên Tam hoàng tử có tin tức gì chưa? Lão sư của lão hoàng đế Phương Hiếu Đồ đã ẩn cư nhiều năm, tung tích có chút khó tìm, nhưng đã có manh mối rồi. Điện hạ, người sao vậy? Cái tên Triệu Hối đáng ghét này, thân là đại thần trong triều, lại dám giấu giếm tin tức lũ lụt, khiến hàng chục vạn bá tánh lưu lạc khắp nơi, không ai xử lý. Nếu không phải Vu Thiên vạch trần, e rằng ta vẫn còn bị che mắt. Điện hạ, đây là chuyện lớn đấy. Nếu xử lý không tốt, nhẹ thì dân oán sôi sục, nặng thì bức dân gặp nạn làm phản. Điện hạ, không hay rồi điện hạ. Chuyện gì? Ngoài cửa cung tập trung một lượng lớn nạn dân bá tánh, bọn họ vây kín cửa cung, nói muốn diện kiến điện hạ. Miệng còn nói một số lời khó nghe. Lời gì? Bọn họ nói thái tử điện hạ trị quốc mê muội, muốn người hạ đài. Lập tức mở kho lương phát trần tại cửa Hoàng Thành, lập một điểm phát trần cứu trợ thiên tai. Bổn thái tử không cho phép trong lãnh thổ có bất kỳ ai vì đói mà ngủm. Điện hạ anh minh. Phải rồi, bảo Vu Thiên đến gặp ta. Vâng. Khải tấu điện hạ, trận lũ lụt lần này gây ra cục diện như hiện tại, ngoài Triệu Hối và những người khác biết chuyện mà không báo cáo ra, còn có một vấn đề lớn nhất cần giải quyết gấp. Nếu giải quyết không thỏa đáng, e rằng sẽ sinh ra dân biến, bức dân gặp nạn làm phản. Dân gặp nạn lớn hơn trời, kể ra chi tiết. Một là trong thành thiếu lương thực, những đại gia thương nhân lương thực kia để mặc lương thực thối giữa trong kho, cũng không chịu lấy ra bán, chính là vì muốn bán giá cao. Được, ta ngược lại muốn xem thử thế lực chống lưng đằng sau này rốt cuộc cứng đến mức nào. Truyền lệnh Đông Cung thiết yến, bảo những thương nhân lương thực đại gia trong thành này đều đến dự yến. Vâng. Phủ lương thực. Phủ Doãn đại nhân, kế sách của ngài quả nhiên hữu dụng. Tháng này chúng ta chỉ bán được bằng tháng bình thường, một nửa số lương thực, nhưng lại từ tay nạn dân kiếm được gấp 3 lần tiền rồi. Đó là đương nhiên. Bọn họ không muốn đói thì phải ngoan ngoãn bỏ tiền mua đồ giá cao. Tuy nhiên, Phủ Doãn đại nhân, thái tử điện hạ thiết yến, mời tất cả thương nhân lương thực dự yến. E rằng đây là hồng môn yến rồi. Không cần để ý, thái tử gì mà thái tử, chẳng có tí quyền lực nào cả. Ngươi làm việc cho lão sư của ta, Nghiêm tể tướng, lẽ nào hắn còn dám động đến ngươi sao? Đúng vậy, thiên hạ này ai mà không biết. Ở đại hạ này, Nghiêm tể tướng mới là người quyết định tất cả. Thư phòng Đông Cung. Thái tử điện hạ, bữa tiệc người thiết đãi, những thương nhân lương thực kinh thành kia đều tìm cớ từ chối hết rồi, không muốn đến. Dám từ chối lời mời của thái tử, ai cho bọn chúng cái gan đó? Nô tài đã dò hỏi một chút, họ nói nếu Lương đại nhân thái thú kinh thành và thương gia buôn bán ngũ cốc lớn nhất Từ Chí không mở lời, họ thực sự không dám tới. Có vẻ như trong mắt họ chỉ có thái thú kinh thành và Từ Chí, ngược lại thái tử ta đây lại bị họ xem thường. Điện hạ, thái thú kinh thành Lương Diệp này cũng là học trò của Nghiêm Tùng. Nghĩ lại, nếu không có Nghiêm Tùng chống lưng cho bọn họ, có cho họ 10 cái gan, e rằng cũng không dám đắc tội với điện hạ. Được, ta sẽ đích thân đi mời. Tiêu phi, đi với ta. Phủ lương thực. Đa tạ cơ hội thái thú đại nhân đã cho. Những thương gia buôn bán ngũ cốc chỉ trong vài tháng đã kiếm được tiền trong 10 năm. Không có gì, miễn là thảm họa thiên nhiên này gây hại có thể kéo dài trong nhiều ngày hơn,
đều đang ăn sao? Thái tử điện hạ, không phải ngươi nói thân thể không khỏe, không thể đến dự tiệc ở Đông Cung sao? Tại sao lại uống rượu ở đây? Ta đem thuốc thần kỳ cho ông chủ Từ, bệnh đã chữa khỏi rồi. Không được. Thái tử điện hạ, có lẽ đã quản quá nhiều rồi. Có thời gian, tốt hơn là nên quan tâm nhiều hơn đến những bá tánh đang lánh nạn đi. Ngươi còn dám nhắc đến bá tánh lánh nạn với ta? Đó là bách tính của đại hạ. Ta thân là quan viên đại hạ, đương nhiên là thương dân như con. Vậy nên hy vọng Thái tử điện hạ có thể xử lý tốt điều này. Đừng làm mọi người thất vọng, càng đừng làm các đại thần chúng ta thất vọng. Thái tử xin người tha mạng. Thái tử gia, chỉ cần ngài tha mạng ta sẽ phát lương thực ngay. Xử hắn đi. Tất cả lương thực của Từ gia đều đem đi cứu trợ. Tất cả tài sản của Từ gia đều đem đi cứu nạn. Người ở bên ngoài có nghe thấy không? Mở kho thóc của Từ phủ, bố trí người phân phát cháo. Nếu ai dám biển thủ tiền bạc và thóc gạo, chém ngay tại chỗ không tha. Tẩm cung hoàng đế, Thái tử giám quốc đã được một thời gian. Cảm thấy thế nào? Khởi tấu phụ hoàng, cứu trợ thiên tai trong nước và thanh trừng những kẻ tham ô trong triều đều đang tiến hành. Bên phía người Kim đã khống chế thánh nữ của họ, đang chờ họ đến đàm phán. Được, không tệ. Thái tử điện hạ giám quốc cũng không tệ. Nhưng giám quốc chỉ vỏn vẹn 1 tháng đã xử tử mấy vị đại thần. Tuy nói đều là những kẻ đáng xử tử, nhưng trong dân gian có một số lời đồn không hay. Nàng nói xem. Sau trận lụt, dân gian xuất hiện một loại sâu bọ đáng sợ, đã phá hủy cây non trên ruộng đất của 3 tỉnh. Dân chúng lầm than, dân gian đồn thổi là do thái tử tàn ác, khiến thượng thiên giáng xuống tai họa sâu bọ, cảnh cáo sự mục nát của đại hạ. Loại sâu bọ gây hại như vậy, thái tử có biết chuyện này không? Người phụ nữ này thật độc ác. Người xưa mê tín vào thuyết thượng thiên, lần này phiền phức rồi. Khởi tấu phụ hoàng, kỳ thực đây không phải là sâu bọ trời phạt gì cả, mà là thượng thiên ban tặng cho đại hạ của chúng ta một món quà. Là trời phù hộ đại hạ của chúng ta. Nói như vậy là thứ có ích sao? Khởi tấu phụ hoàng, thứ này tên là tôm hùm đất. Thịt cực kỳ tươi ngon, hương vị tuyệt vời, là món ngon mà thượng thiên đã ban tặng cho chúng ta. Mùi thơm ngào ngạt. Đây là thứ gì? Phụ hoàng nếm thử xem. Đây chính là tôm hùm đất vừa nãy sau khi nấu chín. Cái này còn tươi non và ngon miệng hơn cả sơn hào hải vị trong cung. Con sâu bọ này sao lại làm ra ngon đến thế? Nhi thần đã đem phương pháp nấu nướng này công bố ra ngoài. Không quá vài ngày, nạn sâu bọ tự giải quyết. Xem ra đây thực sự là món quà thượng thiên ban tặng cho chúng ta. Bệ hạ, ngoài cổng cung xuất hiện lượng lớn dân chạy nạn, là do tai ương gây ra dân biến. Không phải, là một bản huyết thư vạn người. Tốt lắm. Được lòng dân, thành triều chính. Thái tử làm tốt lắm. Từ hôm nay trở đi, ở đại hạ, từ quan chức nhất phẩm trở lên
cho đến tất cả quan chức từ cửu phẩm trở xuống, việc bổ nhiệm và bãi miễn đều giao cho thái tử con. Ngọc tỷ này tượng trưng cho hoàng đế. Thấy ngọc tỷ, tức thấy trẫm. Dốc sức mà làm đi. Tạ ơn phụ hoàng. Tốt quá rồi. Có được ngọc tỷ, chẳng phải có được nửa chiếc ghế hoàng đế sao? Nghiêm Tùng, ngươi cũng nằm trong tay ta rồi. Thái tử đã đến tuổi nhược quán. 3 ngày sau, trẫm sẽ đích thân chủ trì lễ gia quan trưởng thành của thái tử. Đến lúc đó, còn có thầy của trẫm, thánh nhân của tất cả người đọc sách ở Đại Hạ, Đại Nho Phương Hiếu Đồ, đích thân gia quan cho thái tử. Nhi thần tạ ơn phụ hoàng. Tam hoàng tử suốt đường đi đều đang vạch trần khuyết điểm của ngươi. Đến lúc đó trước mặt trăm quan và hoàng đế, ngươi bị kịch liệt chỉ trích. Thái tử nhà ngươi cũng coi như hết thời rồi. Nghiêm phủ, từ xa đến đây, Phương tiên sinh vất vả rồi. Có thể đích thân đi nghênh đón Phương tiên sinh. Dọc đường đi được nghe lời dạy của Phương tiên sinh là vinh hạnh của tần liệt ta. Nói gì đến vất vả, tam hoàng tử nhân đức hiền lành, học thức uyên bác, ưu tú như vậy, ta Phương Hiếu Đồ, Đại Nho Đại Hạ, còn có gì có thể dạy được nữa. Phương tiên sinh nói đúng. Tam hoàng tử từ nhỏ đã văn võ song toàn, đọc hết sách vở, tài danh vang khắp kinh thành. Đáng tiếc là bệ hạ tuổi đã cao, hơi hồ đồ, mới chọn kẻ bất học vô thuật như Tần Hưu làm thái tử. Ta đã sớm nghe nói giám quốc đương triều, giám quốc chưa đầy 1 tháng đã xử tử mấy vị đại thần. Hung tàn như vậy, nhất định là tên hung đồ vô học. Người như vậy sao có thể làm thái tử? Phương tiên sinh nói rất đúng. Đại ca bất học vô thuật của ta, từ nhỏ ngay cả sách cũng không đọc, còn đánh đuổi 5 vị tiên sinh dạy học. Chỉ trách phụ hoàng quá mức thiên vị, mới nuôi thành tính cách như ngày nay. Hoang đường. Sáng mai là lễ gia quan của hắn, ta nhất định sẽ khiến bệ hạ cùng với văn nhân thiên hạ nhìn rõ bộ dạng bất học vô thuật của hắn, khiến hắn ê chề, cút khỏi Đông Cung. Triều đường làm lễ gia quan cho thái tử là sự kiện trọng đại của Đại Hạ ta. Hôm nay, trước mặt chư vị ái khanh, do thầy của trẫm, Phương tiên sinh, đích thân làm lễ gia quan cho thái tử. Xin mời Phương tiên sinh làm lễ gia quan cho thái tử. Bái kiến Phương tiên sinh. Bệ hạ, thần từ chối làm lễ gia quan cho thái tử. Phương tiên sinh, đây không phải trò đùa. Bệ hạ, thái tử vô học, bất tài vô dụng, làm lễ gia quan cho hắn, làm ô nhục sự trong sạch của thần nhất quyết không tuân theo. Phương tiên sinh nói cũng không sai. Ta cũng chưa từng thấy thái tử đọc sách. Phương tiên sinh được xưng là nho gia thánh nhân, bảo ngài ấy làm lễ gia quan cho một kẻ bất học vô thuật, e rằng còn khó hơn xử tử ngài ấy. Bệ hạ bớt giận, thần cũng là vì Đại Hạ. Thái tử không đọc thi thư, là bạo quân chỉ biết xử tử đại thân. Người như vậy tuyệt đối không thể làm thái tử giám quốc của Đại Hạ ta. Phương Hiếu Đồ, ngươi hồ đồ quá. Bệ hạ, thần nguyện đánh cược với thái tử. Nếu thái tử có thể lấy chiến trường làm đề tài, làm một bài thơ nghe được ngay tại đây, thần nguyện lập tức quỳ xuống xin lỗi. Nếu không thể, thần tuyệt đối không thể làm lễ gia quan cho thái tử. Phương tiên sinh cứ luôn miệng nói ta là người dốt nát, vô học vô thực. Hôm nay ta sẽ dạy cho Phương tiên sinh biết thế nào mới gọi là thơ từ chân chính. Ta không nghe nhầm đấy chứ? Tên thái tử hoang đường này lại dám đòi dạy văn nhân số 1 Đại Hạ Phương Hiếu Đồ làm thơ từ. Hắn ta chắc không phải bị điên rồi chứ? Người như hắn, ngay cả một sợi tóc của Phương Hiếu Đồ cũng không sánh bằng. Thái tử thận trọng lời nói, Phương tiên sinh là văn nhân đệ nhất, trình độ thơ từ đạt đến đỉnh cao nhất Đại Hạ. Người nói lời như vậy thật sự là rước lấy sự chế giễu của người khác. Thái tử đừng kích động, kính xin phụ hoàng và chư vị đại thần cùng nhau làm chứng. Bệ hạ, đã như vậy, thần đây muốn xem thử thái tử có thể làm ra tuyệt thế giai tác gì. Nếu như ngay cả thái tử cũng không thắng nổi, thần nguyện đốt hết tất cả sách, không đọc sách nữa. Mang giấy bút đến đây. Phụ hoàng, nhi thần xin cáo lui trước.
Nếu đã là cá cược, vậy thì lấy một nén nhang làm thời hạn. Phương tiên sinh, Thái tử điện hạ, thấy thế nào? Cái đồ phế vật này, đừng nói là một nén nhang, cho hắn một ngày một đêm cũng không nặn ra được một chữ. Lần này hắn tự rước lấy nhục. Tiêu chắc rồi. Vậy thì phải xem Thái tử điện hạ có viết ra được không. Nếu viết không ra, đổi thành một ngày, ta cũng không có vấn đề gì. Nếu Thái tử điện hạ viết không ra, muốn kéo dài bao lâu thì kéo dài bấy lâu. Lão phu phục bồi đến cùng. Cần gì thời gian một nén nhang? Chỉ là một bài thi văn sa trường, nhấc bút là thành. Thái tử điện hạ thật là vô tri lại tự đại, ngay cả nghĩ cũng không nghĩ đã bắt đầu viết. Nếu như vậy mà viết ra được văn chương thì lợn cũng biết viết văn rồi. Thái tử điện hạ, người cũng quá muốn thể hiện rồi. Ngay cả thiên tài cũng chỉ có thể thất bộ thành thi, người là chớp mắt thành thi, e rằng sẽ bị chê cười mất. Phương tiên sinh xem đi. Túy lý thiêu đăng khán kiếm, mộng hồi suy giác liên doanh, bát bách lý phân huy hạ trích, ngũ thập quyền phiên tái ngoại thanh, sa trường thu điểm binh, mã tác đích lưu phi khoái, cùng như phích lịch huyền kinh, liễu khước quân vương thiên hạ sự, doanh đắc sinh tiền thân hậu danh, khả liên bạch phát sinh. Đây sao có thể? Thế gian lại có tác phẩm hay như vậy? Thái tử chớp mắt viết ra tác phẩm hay như vậy? Ta cứ tưởng thái tử bất học vô thuật. Ta thật ngu ngốc. Thái tử điện hạ, thần thua rồi. Liễu khước quân vương thiên hạ sự, doanh đắc sinh tiền thân hậu danh, khả liên bạch phát sinh. Viết hay quá. Thái tử điện hạ có tư chất trời ban. Thái tử điện hạ có tài văn trường kinh thế, quan lại triều đình. Ngay cả một sợi tóc của thái tử điện hạ cũng không bằng. Không thể nào. Hắn sao có thể viết ra một tác phẩm như vậy? Ngay cả Phương Hiếu Đồ cũng thua rồi. Hay lắm. Thái tử lại có tài học đến thế. Bây giờ ai còn tin thái tử bất học vô thuật? Thái tử điện hạ tài giỏi, thần xin bái phục. Phương tiên sinh đâu rồi? Thái tử, lão thần có mắt không tròng, đã hiểu lầm điện hạ. Lão thần đáng xử tử. Giờ Phương tiên sinh còn nguyện ý ra quan cho thái tử không? Thần vẫn không nguyện ý. Bệ hạ, thần tài sơ học cạn, thái tử có giai tác như vậy, lão thần còn mặt mũi nào nữa để ra quan cho người? Không sao, Phương tiên sinh cần gì khiêm tốn, ta còn chờ người ở lại phụ tá triều chính cơ mà. Tiếp theo muốn đẩy mạnh khoa cử, vừa hay còn phải mượn uy vọng của ông ấy trong giới văn nhân để dùng. Lão thần nguyện vì điện hạ không tiếc thân mình. Tốt, thần xin nguyện vì điện hạ mà hy sinh. Tất cả đứng dậy đi. Tạ ơn điện hạ. Hôm nay mọi người đều ở đây. Ta vừa hay có một quốc sách cần tuyên bố. 3 ngày sau sẽ tổ chức kỳ thi khoa cử đầu tiên của đại hạ. Bất kể xuất thân thế nào, người đọc sách đều có thể tham gia. Người có thành tích xuất sắc đều có thể được bổ nhiệm vào triều làm quan. Điện hạ vạn lần không được. Việc này trọng đại, xin hãy bàn lại sau. Tẩm điện hoàng đế. Còn biết đây là gì không? Đây đều là tấu chương hặc tội con từ khắp nơi trên đại hạ. Lớn đến tể tướng đương triều, nhỏ đến quan cửu phẩm đều đang mắng con. Nói mở khoa cử thật là hoang đường. Nhi thần biết. Ngay cả lão thần xin cáo lão về quê đều đang viết thư cho trẫm, nói trẫm hồ đồ, chọn con làm thái tử. Bệ hạ, không hay rồi. Ngoài cửa cung, dẫn đầu là văn quan Thanh Lưu, Nghiêm Tùng, Tần Uy đang quỳ dạp dưới đất không chịu đứng dậy. Còn có giám thừa quốc tử giám đang đánh trống kêu oan, đập đầu đến chảy máu. Bọn họ lớn tiếng hô lên. Bọn họ hô lên thái tử điện hạ trị quốc khôn quáng, mở khoa cử dùng hàn môn trị quốc, là căn bản hủy hoại quốc gia. Có lỗi với tiên hoàng, càng có lỗi với văn võ bá quan trong triều. Nếu cố chấp mở khoa cử, bọn họ thà rằng đập đầu quyên sinh ngay trên cửa cung. Thái tử, con nghe thấy không? Phụ hoàng, mở khoa cử
là từ trong tay bọn họ đoạt lấy con đường thăng tiến. Bọn họ đương nhiên phải ngăn cản. Thái tử, quốc sách chế độ khoa cử tạm hoãn đi. Một khi thực thi, con sẽ đối mặt với toàn bộ sự phản công của tầng lớp quyền quý, lớn đến tể tướng đương triều, nhỏ đến quan cửu phẩm, thậm chí là sĩ thân địa phương. Sức cản quá lớn, ngay cả trẫm cũng không dám làm. Phụ hoàng, nhi thần muốn thử xem. Hiện giờ quan viên đều dựa vào chế độ tiến cử, thầy mang học trò, thân thích mang thân thích. Thời gian lâu rồi, toàn bộ triều đình toàn là những kẻ trong mắt, không có quốc gia, không có hoàng đế. Con muốn làm? Được, trẫm cho con cơ hội. Tuy nhiên, nếu thất bại, trẫm cũng đành phải xử tử con, để xoa dịu sự phản công giận dữ của liên kết quyền quý. Nếu thành công, hoàng đế kế nhiệm chính là con. Nhất ngôn vi định. Con định làm thế nào? Hiện giờ chỉ có thể từng bước tính kế. Triều đình, gian thần, quan lại vô dụng, rồng rắn lẫn lộn. Gian thần nhiều thì những kẻ dựa hơi ngồi không ăn lương sẽ càng nhiều. Nhi thần nghĩ trước tiên loại bỏ một số kẻ dựa hơi để chống một số vị trí, rồi tiến hành chế độ khoa cử, làm sao phân biệt kẻ bất tài và người có năng lực, bảo họ nộp nhật báo, nguyệt báo. Cùng với mục tiêu hiệu suất hàng tháng, chúng ta có thể nhìn ra ngay ai đang đục nước béo cò. Triều đường, hôm nay bàn bạc với các vị một chút chuyện khoa cử. Các vị có ý kiến gì không? Thần phản đối. Bọn thần phản đối. Vậy thì nói rõ xem nào. Giang Sơn đại hạ của ta nên để người có năng lực quản lý. Những kẻ tiện dân đó vừa không có học thức lại không có tu dưỡng, chỉ làm hỏng Giang Sơn đại hạ của ta thôi. Con người sinh ra vốn dĩ là vậy mà, mỗi người một phận sự. Tiện dân thì nên làm những việc tiện dân nên làm. Việc quản lý quốc gia này vẫn phải để những người xuất thân quyền quý mới làm được. Tam hoàng tử nói vậy không đúng rồi. Hàn Môn cũng là người, chỉ cần chịu khó đọc sách học hành thì có khác gì chúng ta đâu. Vu Thiên, nếu ta nhớ không lầm, ngươi cũng xuất thân Hàn Môn đúng không? Sao vậy? Tiện dân thấy đồng loại bị tổn thương sao? Ngươi, Tam hoàng tử nói rất đúng. Huống hồ, quan viên bây giờ đều có thể đảm đương mọi việc. Tự nhiên thêm quan viên, ngược lại còn tăng thêm chi tiêu tài chính. Vì Giang Sơn xã tắc, mong Thái tử điện hạ suy nghĩ kỹ. Không cần tranh cãi nữa. Từ hôm nay, tất cả quan viên đều sẽ trình lên nhật báo tất cả những việc đã làm. Mỗi tháng báo cáo một bản nguyệt báo. Ta sẽ sắp xếp bí vệ giám sát. Nếu làm giả, tội ngang với khi quân, điện hạ, quan viên các cấp, đối với những việc trong phạm vi quản lý của mình, có hiểu rõ cách xử lý có thỏa đáng hay không, đều sẽ trình lên bằng nhật báo, nguyệt báo. Thái tử điện hạ, việc như thế này chúng ta chưa từng có tiền lệ. Không có tiền lệ thì tạo ra tiền lệ. Thực hiện từ hôm nay. Nếu đã có thể đảm đương thì tin rằng có cách giải quyết. Nếu không giải quyết được thì về nhà làm ruộng đi. Bãi triều, bọn thần xin cáo lui. Nghiêm phủ, Nghiêm tể tướng, Tần Uy, con trai Tần Chiến, ngài thật sự đang viết nhật báo nguyệt báo vớ vẩn đó sao? Hiền Điệt chẳng lẽ hoàn toàn không viết sao? Cái tên thái tử phế vật đó đã ra lệnh đấy. Ôi trời, đùa gì vậy chứ? Ta ngay cả tấu chương còn không viết. Những văn bản của đô sát viện đó đã chất đống 3 tháng. Một mồi lửa của ta đã đốt sạch rồi. Bảo ta viết cái thứ nhật báo nguyệt báo rách nát này. Nực cười. Hiền Điệt vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. Đừng để Tần Hưu có cớ bắt bẻ. Nhìn những chuyện gần đây, thằng nhóc này ra tay tàn độc, hoàn toàn nằm ngoài dự liệu. Hắn tính là cái thá gì? Cha ta Tần Chiến là chiến thần trấn quốc, vương gia của Đại Hạ Triều, đường đệ của thiên tử đương kim. Bệ hạ còn chẳng quản được ta. Hắn tính là cái thứ gì chứ? Cầm lông gà làm lại kiến cũng xứng sai khiến ta sao? Nói cũng đúng. Vương gia ở Đại Hạ có thể nói là dưới một người, uy vọng trong chiến quân rất cao. Thái tử phế vật đó cũng chỉ dám bắt nạt bọn văn thần ta thôi, không dám đi trêu chọc Hiền Điệt người đâu. Nghiêm tướng, ta nói cho mà nghe, các ngươi cũng đừng viết nữa. Bọn các ngươi chính là quá nhát gan rồi. Hắn cũng chỉ nói chơi thôi, hắn không dám làm gì các ngươi đâu. Lát nữa ta nói với cha ta một tiếng, chắc là hắn sợ đến mềm cả chân.
Hiền Điệt nói rất đúng. Vậy bổn tướng sẽ tìm người viết thay. Viết đại là được rồi. Có mặt mũi của Tần Chiến Vương gia ở đây, thằng nhóc Tần Hưu đó không dám làm càn. Cha ta không lâu nữa sẽ từ biên giới đem theo Đại Kim Vương tử về kinh thành rồi. Ngày tốt lành của Tần Hưu đó chẳng còn mấy ngày nữa đâu. Người đâu? Đem hai bản nhật báo nguyệt báo này xuống, tìm một tiên sinh viết thay, chuẩn bị thêm một bàn tiệc nữa. Ta muốn cùng Hiền Điệt của ta uống cho thỏa thích. Triều Đường, chư vị ái khanh, bản nhật báo ngày hôm qua các ngươi đều chuẩn bị xong chưa? Tiểu quý tử, Nghiêm tướng, đây chính là bản nhật báo người viết sao? Giờ thiên dậy, giờ tị tưới hoa. Nghiêm tướng, sao ngươi không đem lúc ngươi đi đại tiện cũng thêm vào luôn đi? Thân là tướng quốc một nước, viết cái thứ vớ vẩn gì vậy? Ngươi có thể viết như vậy, những người khác có thể làm ra chuyện gì nữa đây? Thị độc nội các, giám thừa quốc tử giám, hai người này viết cái thứ gì vậy? Chọi gà, dắt chim, đi lầu xanh, cờ bạc. Thái tử nói vậy sai rồi. Bọn thần trong lòng lo cho quốc gia, bất kể bề ngoài làm chuyện gì, thực ra trong miệng nói ra đều là quốc gia đại sự cả, có gì không được. Vậy các ngươi đã nói chuyện quốc sự tài trời gì? Nói ta nghe xem nào. Đồ sự đô sát viện Tần Uy. Bản nhật báo của ngươi đâu? Nhật báo gì cơ? Ta không có. Sao ngươi lại không có? Ta không muốn viết. Sao lại không viết? Cha ta chính là chiến thần đại hạ, vương gia Tần Chiến. So với những quan viên xuất thân Hàn môn này, trung thành đáng tin cậy hơn nhiều. Cần gì phải viết mấy đồ bỏ đi này chứ? Nói như vậy, người cảm thấy mình rất trung thành rồi sao? Đó là đương nhiên. Nếu nói về trung thành, ai có thể sánh bằng bọn ta? Tốt, vậy ta sẽ thử xem sao. Đưa vạc dầu lên. Vì mọi người đều nói mình có một tấm lòng son sắt trung thành, đặc biệt là hoàng thân quốc thích. Vậy ta muốn xem thử lòng trung thành của các ngươi được mấy phần. Thái tử, lòng trung thành của ta trời đất chứng giám. Từ nhỏ phụ thân thần đã dạy ta phải trung quân ái quốc. Ta cũng được tai nghe mắt thấy mà lớn lên. Ta đã lập lời thề cả đời chỉ vì đế vương gia. Sông pha dầu sôi lửa bỏng. Điện hạ thứ cho thần nói thẳng, người muốn mở khoa cử tin tưởng Hàn môn mà không tin tưởng hành vi của quý tộc quốc gia, thật sự là bỏ gốc theo ngọn rồi. Nghiêm tướng nói lời này sai rồi. Đại hạ ta có biết bao người xuất thân Hàn môn. Chẳng lẽ chúng ta lại không trung quân ái quốc sao? Cái đó khó nói lắm. Có vài người chỉ giỏi nói mồm thôi. Cái gọi là nghèo sinh gian kế. Trời biết những kẻ nghèo hèn tiện dân này từ nhỏ đến lớn đều nghèo khó, trong bụng rốt cuộc chứa đựng bao nhiêu tai họa đây. Theo ta thấy, những kẻ xuất thân Hàn môn nghèo hèn trong triều đình này đều nên bị khai trừ. Nói đúng lắm, trung thành là điều quan trọng nhất. Bọn họ từ nhỏ sống ở vùng quê thô lỗ, đương nhiên khó mà thân cận với hoàng gia như hoàng thân quốc thích thế này, huống chi là trung thành. Được rồi, không cần tranh cãi nhiều nữa. Vạc dầu này đã sôi rồi. Các ngươi từng người một đều nói nguyện vì thiên gia mà trung thành hy sinh. Vậy bây giờ vị trung thần nào nguyện ý thò tay vào, lấy chiếc ngọc tỷ đại hạ này ra đây.
Vậy thì bắt đầu từ Nghiêm tướng đi. Nghiêm tướng trung thành tận tụy, lại là nguyên lão 3 triều. Chắc hẳn ngươi sẽ không chút do dự mà vớt ngọc tỷ ra chứ. Cái này, Thái tử điện hạ. Lão thần đột nhiên cảm thấy thân thể không khỏe. Thật sự là tuổi đã cao rồi. Vậy là ngươi không nguyện ý rồi. Vậy còn ngươi? Ngươi thân là hoàng thân quốc thích, lại là con trai chiến thần, đương nhiên là càng nguyện ý hơn rồi. Không cần thiết phải thế, Thái tử điện hạ. Cái này còn cần thần tự mình ra tay sao? Thần gọi một tên tiểu tử, bảo hắn làm là được. Không, phải là ngươi làm mới thể hiện được lòng trung thành của Ái Khanh. Vừa nãy không phải nói nguyện vì thiên gia mà xông pha dầu sôi lửa bỏng sao? Tần Quy, ta cho ngươi 10 nhịp đếm. Nếu ngươi không thò tay vào, vậy chính là kháng chỉ bất tuân. Tất cả những kẻ hoàng thân quốc thích, hậu duệ quyền quý, bao gồm cả ngươi, đều cùng nhau cút khỏi triều đình. Thái tử điện hạ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Được lắm. Lòng trung thành vớ vẩn, xông pha dầu sôi lửa bỏng cái gì chứ? Tần Quy, trên người chảy dòng máu hoàng thất, nhiều đời chịu ơn trời, vốn dĩ nên là người trung thành nhất với hoàng thất trong số tất cả mọi người. Thực tế lại không ra gì như vậy. Ta không phục. Đây là chảo dầu. Chảo dầu đang sôi. Nếu thò tay xuống đây, ta không tin có ai có thể thò tay xuống. Thái tử điện hạ, thần nguyện thử một lần. Đồ ngu, ngươi không muốn sống nữa sao? Đây là chảo dầu đang sôi, tay mà thò vào, mất nửa cái mạng rồi. Ngươi phải suy nghĩ thật kỹ. Cần gì phải nghĩ nhiều. Ân hoàng đế rộng lớn, Vu Thiên Ta từ một kẻ áo vải đi đến ngày nay, Vu Thiên Ta là một người biết ơn báo đáp. Nay thái tử có lệnh, đương nhiên phải liều mạng một phen. Cái này sao có thể? Sao có thể? Tay ngươi lại bình an vô sự. Thái tử điện hạ, chuyện này là sao? Chỉ là một chút tiểu xảo thôi. Bên dưới là giấm, bên trên là dầu. Nhìn có vẻ sôi, thực tế nhiệt độ căn bản không cao. Không ngờ chút tiểu xảo này lại kiểm tra ra được cái gọi là lòng trung thành của một số người. Thật nực cười. Thái tử điện hạ, lòng trung thành của chúng thần, những huân quý hoàng thân, người đâu? Truyền chỉ cho ta. Hoàng thân quốc thích Tần Uy, bất trung bất thân, trên không xứng với hoàng gia, ăn hại ngồi không, dưới không xứng với bách tính, bao gồm cả giám thừa quốc tử giám, thị độc nội các. Tất cả huân quý sau hoàng thân toàn bộ bị trục xuất khỏi triều đình. Người phải nghĩ thật kỹ. Tần Uy là con trai của vương gia Tần Chiến, là chiến thần đã vì đại hạ lập được chiến công hiển hách. Người không sợ làm lạnh lòng ông ấy, làm lạnh lòng tất cả các công thần quý tộc sao? Thái tử, người quá ngông cuồng rồi. Lẽ nào ngươi muốn tống cổ những công thần của quốc gia chúng ta ra ngoài hết sao? Phải thì sao? Tốt, rất tốt. Cha ta bây giờ đã về đến kinh thành rồi. Ta xem ngươi cứng được đến bao giờ. Thái tử điện hạ, người vẫn còn quá trẻ. Những việc mà người đã làm không gì khác ngoài muốn dành ra một số chỗ trống cho kỳ thi khoa cử bị tắc nghẽn đó. Đáng tiếc, người không thể chống lại toàn bộ áp lực của tầng lớp quý tộc. Nghiêm tướng đang dạy ta cách làm việc. Không dám. Cứ chờ xem đi, Tần Hiêu. Chờ khi cha ta đến tìm ngươi. Hy vọng ngươi đừng khóc quá thảm. Tẩm điện Đông Cung. Điện hạ, nghe nói người chuẩn bị mở khoa cử rồi phải không? Phải. Những lão hồ ly đó rốt cuộc cũng không chịu nổi nữa rồi. Bây giờ triều đình nhất định phải thu hút thêm nhiều nhân tài hơn nữa. Nhân tài thực sự. Điện hạ, ta nhận được tin tức từ nội khố. Hiện giờ nội khố đang trống rỗng. Cứu trợ thiên tai, cộng thêm những năm gần đây căn bản không có quá nhiều thuế thu.
E rằng chế tạo vũ khí và thuốc nổ cần một lượng lớn tiền bạc. Hiện giờ nội khố đang trống rỗng, căn bản không thể nào chi trả nổi khoản chi cho khoa cử. Cách dùng khoa cử để tuyển chọn nhân tài nhất định phải tiến hành. Hiện giờ nhân sự triều đình hỗn loạn, nhất định phải thu hút máu tươi, quét sạch hoàn toàn luồng khí xấu này. Điện hạ người. Vũ khí cũng rất quan trọng, điểm này cũng không thể lơ là. Nếu ta không nói sai, người Kim chắc chắn sẽ đến kinh thành đòi người. Đồng thời, bọn họ cũng sẽ không từ bỏ Dương Tuyết. Vì vậy không có vũ khí làm đối trọng, người Kim chắc chắn sẽ càng thêm ngang ngược. Người Kim xưa này lỗ mãng, nếu không thể đàm phán thuận lợi, e rằng sẽ ra tay trực tiếp. Tiền tuyến đánh trận cũng cần vũ khí, nhưng tiền thì làm sao đây? Những việc này nàng không cần phải lo lắng. Những năm qua nàng đã làm rất nhiều rồi. Những chuyện phiền lòng này cứ để ta làm đi. Được, điện hạ. Vậy ta đi sắp xếp việc sử dụng tiền bạc trong nội khố. Đúng rồi, điện hạ. Lần sau muốn hôn, còn phiền người quang minh chính đại thông báo một tiếng. Nếu không, ta không cẩn thận, e rằng sẽ vô tình làm người bị thương. Nàng ấy đồng ý rồi sao? Tẩm điện hoàng đế. Tiền trong nội khố của trẫm đâu rồi? Tiền trong nội khố đều bị tên phá gia chi tử nhà ngươi moi rỗng rồi. Cứu trợ thiên tai tiêu hết 7 phần, mở khoa cử dùng cho các sĩ tử hàn môn khắp nơi lại tiêu hết 3 phần. Tiền thuế bạc từ các nơi vẫn còn đang trên đường. Tiền trong nội khố đã trống rỗng rồi. Phụ hoàng đừng vội, nhi thần tự có diệu kế. Rõ ràng là hoàng đế lại vì không có tiền, đến cả thuốc cũng không mua nổi. Người muốn trơ mắt nhìn phụ hoàng không có tiền mua thuốc mà ngủm sao? Còn có cấm vệ hoàng cung, hậu cung phi tần, thái giám, cung nữ, bổng lộc tháng này đều không phát được. Ngươi còn bảo ta đừng vội, sao mà không vội được? Phụ hoàng, chỉ là chút bạc lẻ, nhi thần chỉ cần 1 ngày liền có thể gom đủ tiền để giải quyết việc này. Ngươi đang nói gì vậy? Lời gì mà hổ lang thế này? Trong vòng 1 ngày 3.000 vạn lượng. Người giàu nhất đại hạ cũng không dám khoe khoang lời lẽ như vậy. Phụ hoàng, người chỉ cần ban cho nhi thần một bức thư pháp. Thư pháp chỉ cần viết lên 4 chữ Hoàng Ân Hạo Đãng là được. Nếu là bán quan tước, bán thư pháp, trẫm tuyệt đối không đồng ý. Phụ hoàng yên tâm, cuối cùng bức thư pháp này nhất định sẽ trở về tay người. Được, trẫm đồng ý với ngươi. Tạ ơn phụ hoàng. Trong vòng 1 ngày 3.000 vạn lượng. Người cứ chờ tin tốt của nhi thần đi. Thư phòng Đông Cung. Thái tử điện hạ, nghe nói ngươi lại dám khoe khoang với bệ hạ, trong vòng 1 ngày có thể kiếm được 3.000 vạn lượng. Tô Hoàng Phi là đến giúp ta sao? Ta chỉ đến nhắc nhở ngươi một chút. Hiện giờ nội khố trống rỗng, nếu lời ngươi khoe khoang không thực hiện được, mai chính là ngày mọi người trong hoàng cung được phát bổng lộc. Đến lúc đó không phát được tiền, hoàng cung sẽ loạn, thái tử nhà ngươi sẽ hết thời. Ta thật muốn xem thử thái tử điện hạ nhà ngươi sẽ xử lý việc này thế nào. Ngươi nếu không muốn gánh chịu tiếng xấu muôn đời, tốt nhất vẫn nên nghe lời của Nghiêm tướng. Cố chấp làm theo ý mình chỉ khiến thân bại danh liệt, bị người đời khinh bỉ.
Ngươi muốn làm gì? Ta đã quyết định cố chấp làm theo ý mình. Dù sao cũng sẽ gánh chịu tiếng xấu muôn đời. Thêm vài ba năm tiếng xấu, vài ba tội danh, hình như cũng không phải chuyện gì to tát lắm. Thái tử điện hạ. Cảm ơn Tô Hoàng Phi đã tài trợ. Mau đến xem đi. Hoàng gia mở sổ số rồi. Bỏ ít ăn nhiều. Dựa vào vận may mà tốt, chắc chắn phát tài. Thái tử điện hạ, ngài đang làm gì vậy? Thái tử điện hạ, tham kiến thái tử điện hạ. Mau đứng dậy đi. Ta chỉ là một người bán vé số thôi. Cách chơi vé số, một tờ vé số 1 lạng bạc. Trên vé số có thông tin trúng thưởng. Giải ba 5.000 lạng bạc. 5.000 lạng đấy. 5.000 lạng. Còn giải nhì chính là chiếc trâm ngọc mà Tô Hoàng Phi đích thân đeo. Vậy giải nhất thì sao? Hỏi hay lắm. Giải nhất chính là bức thư pháp do Hoàng thượng ngự bút. Ôi trời, chỉ 1 lạng bạc là có cơ hội nhận được bảo vật vô giá này. Thật sự quá đáng giá. Ta muốn mua. Được, ta lấy thân phận của mình ra đảm bảo. Chỉ cần trúng thưởng, chắc chắn đổi được 100%, không lừa già dối trẻ. Cho ta 1 tờ. Được. Đây là gì? Giải an ủi 100 lạng bạc. Ôi trời, là thật. Là thật, ta thật sự trúng rồi. Ta muốn mua thêm 10 tờ nữa. Được, thật sự có thể đổi thưởng sao? Ta muốn mua 20 tờ. Được. Đây là việc kinh doanh của hoàng gia, có thái tử đảm bảo. Ta muốn mua 10 tờ. Ta muốn mua 50 tờ. Mua nhiều trúng lớn. Trúng 1 giải an ủi. Chẳng phải là kiếm bộn rồi sao? Đúng vậy. Điện hạ quả nhiên lợi hại. Nhưng mà chỉ dựa vào những người ở đây, e rằng bán không được bao nhiêu. Yên tâm, ta tự có cách. Nào, trật tự nào. Để cảm ơn sự nhiệt tình của mọi người, chúng ta đặc biệt ra mắt cách chơi mời bạn bè trợ lực. Chỉ cần các ngươi có thể kéo một người bạn đến đây mua vé số, mỗi lần kéo đến một người là sẽ có 1 lần cơ hội phi đao. Chỉ cần phi đao ném trúng trên bàn quay này là có thể đổi thưởng. Ví dụ như vé số nửa giá, 10 lạng vàng đều được. Lại có chuyện tốt như vậy sao? Chúng ta mau gọi viên ngoại đến mua đi. Đây là một vốn vạn lời đó. Ta mau gọi người đi. Thái tử điện hạ, cách của người quả nhiên rất hiệu quả. Ta trúng rồi. Giải an ủi 1 lạng bạc đã trúng rồi. Ta trúng rồi. Mua 1 tờ. Nào, mua 1 tờ. Cho ta 50 tờ. Sao toàn là cảm ơn đã ủng hộ thế này? Không được, ta đã tiêu 50 lượng rồi. Cho thêm 30 tờ nữa. Được, chỉ cần có giải an ủi là không lỗ. Thư phòng Đông Cung. Điện hạ, chỉ trong 1 ngày, người có thể dùng kế xổ số kiếm được nhiều ngân lượng như vậy. Lòng tham con người
Rất bình thường. Điện hạ, rốt cuộc là bao nhiêu ngân lượng vậy? 5.000 vạn lượng. Điện hạ, người mưu sâu như biển. 5.000 vạn lượng, lại nhanh chóng kiếm được như vậy. Thần thiếp bái phục. Ái phi, ngài đại hỉ như vậy, chẳng lẽ không thưởng cho ta chút gì sao? Điện hạ, vậy người muốn thưởng gì đây? Thần thiếp có thể dạy người một bộ võ công. Đương nhiên là Thái tử điện hạ, bệ hạ cho người mau chóng qua đó một chuyến. Ung vương và Tam hoàng tử đều ở đó, e rằng không phải chuyện tốt gì. Được, dẫn ta đi. Tẩm cung hoàng đế. Phụ hoàng, nhi thần nghe nói thái tử tiêu xài vô độ, khiến cho quốc khố trống rỗng. Giờ đây, ngay cả việc mua thuốc cho phụ hoàng cũng thành vấn đề. Nhi thần lo lắng khôn nguôi, ngay lập tức đã nghĩ ra rất nhiều cách cho phụ hoàng. Tam hoàng tử có lòng rồi. Kho nội phủ thiếu hụt tới 3.000 vạn lượng. Người có cách nào không? 3.000 vạn lượng nhi thần không giải quyết được, nhưng nhi thần đã ngay lập tức tìm đại thúc Ung vương đến đây. Thúc ấy đã mượn được 500 vạn lượng từ tay các phú thương, tạm thời dùng để xoay sở. Ung vương nói lời này là thật sao? Đây là ngân phiếu 500 vạn lượng. Làm tốt lắm. Phụ hoàng, đây là Ung vương đã hạ thấp mặt mũi đi tìm các phú thương trong dân chúng, mượn về tấm lòng chân thành này của Ung vương. Ở đại hạ có thể nói là độc nhất vô nhị. Ung vương quả nhiên trung thành tận tụy. Vì bệ hạ, vi thần thà nát gan nát óc. Đừng nói là tấm mặt già này, dù cho hy sinh tính mạng này, thần cũng không tiếc. Phụ hoàng, người nghe xem, thật là một trung thần lương tướng hiếm có, ngay cả nhi thần cũng vô cùng kính phục. Ung vương quả nhiên trung thành tận tụy. Nhưng mà, phụ hoàng, thái tử điện hạ không chỉ tiêu xài hết tiền bạc quốc khố, còn cách chức con trai của Ung vương, Tần Uy. Chẳng phải đây là đang làm Ung vương nản lòng sao? Mặc dù thái tử vô đạo, nhưng Ung vương lại là người đầu tiên gửi bạc đến. Phụ hoàng, xin hãy phân định rõ ràng. Ý của tam thái tử là thái tử điện hạ kiêu ngạo ngang ngược, không mang đến thể diện của các lão thần lão tướng, hoàng thân quốc thích. Nhi thần kiến nghị nên giam lỏng ở Đông cung một thời gian, bàn lại chuyện giám quốc. Bệ hạ, vi thần vừa về kinh chưa đầy 2 ngày, đã nghe hơn 10 vị lão thần nước mắt lưng tròng tố cáo đủ loại hành vi xấu xa của thái tử. Không trừng phạt thái tử thì làm sao yên lòng của các đại thần được đây? Thái tử điện hạ còn phung phí quốc khố, đây là bất nhân, cũng là bất hiếu. Thái tử nói trong một ngày nó có thể kiếm được 3.000 vạn lượng. Ung vương cứ thu hồi những ngân phiếu này trước đi, đợi tin tức của thái tử đến rồi nói sau. 3.000 vạn lượng, thái tử điện hạ e là điên rồi. Đến cả lời khoác lác như vậy cũng dám nói ra. Phụ hoàng, hiện giờ phú thương trong dân chúng nhiều nhất cũng chỉ kiếm được vạn lượng bạc mỗi ngày. Kiếm 3.000 vạn lượng một ngày, tiền mà thái tử điện hạ nói e là tiền âm phủ đó. Phụ hoàng, thật hoang đường quá. Rõ ràng là thái tử một nước, lại ăn nói tùy tiện. Bệ hạ người không thể dễ dàng tin được đâu. Đừng để lỡ giờ dùng thuốc. Giờ chưa đến. Tam hoàng tử và Ung vương làm sao biết ta không kiếm được 3.000 vạn lượng? Người bình thường nói chuyện cũng không dám dùng giọng điệu này. Thái tử điện hạ người thân phận tôn quý, ăn nói khoác lác, đây còn kỳ lạ hơn cả người bình thường nữa. Tần Hưu, người bớt nói bậy ở đây đi. Nếu ngân lượng quốc khố không đủ cung ứng, hoàng thất nội loạn, bệ hạ ngừng thuốc, đó là trách nhiệm mà ngươi có thể gánh nổi sao? Thái tử, 3.000 vạn lượng đã kiếm được chưa? Chưa kiếm được 3.000 vạn lượng. Quả nhiên là nói toàn lời bậy bạ. Phụ hoàng, nhi thần kiến nghị nên nghiêm trị. Thái tử điện hạ, thái tử, ngươi phải chịu trách nhiệm cho lời khoác lác của mình. Tiểu quý tử, nhi thần vô năng, chỉ kiếm được vỏn vẹn 5.000 vạn lượng. Bút tích quý cũng đã mang về rồi. Tốt lắm, năng lực của thái tử quả nhiên xuất chúng. Trong một ngày huy động được 5.000 vạn lượng. Sao có thể như vậy được? Ta đã liều cái mặt già này mới mượn được 500 vạn lượng. 5.000 vạn lượng, cái này còn nhanh hơn cả tịch thu gia sản nữa.
Tam hoàng tử Ung Vương, hai người nhiều lần dùng lời lẽ bôi nhọ thái tử, có biết tội không? Nghĩ cho hai người cũng là vì trẫm mà suy nghĩ. Mỗi người phạt bổng lộc nửa năm. Tam hoàng tử, thái tử là đại ca của ngươi, không được mạo phạm thái tử, phải học hỏi nhiều sự hiền năng của nó, đọc sách nhiều vào. Vâng. Người đâu? Đem bạc vào nội khố, dùng cho khoa cử và chi dùng hàng ngày trong hoàng cung. Vâng điện hạ. Tất cả đứng dậy đi. Tạ ơn bệ hạ. Còn chuyện gì nữa không? Bệ hạ, thần có đại sự quân quốc muốn tấu. Việc này liên quan đến cơ mật quân sự. Thái tử điện hạ không tiện đứng ngoài nghe đâu. Chuyện gì lớn vậy? Thái tử điện hạ, người vẫn nên tránh mặt thì hơn. Gần đây thái tử đã làm vài việc đều rất xuất sắc, trẫm càng ngày tán thưởng ngươi. Còn cái này là hổ phù của quân đại hạ. Từ hôm nay, hổ phù này giao cho ngươi. Sau này, quân cơ của quân đại hạ đều do ngươi trưởng quản. Đa tạ phụ hoàng. Ung Vương, bây giờ có thể nói rồi chứ? Ung Vương, chuyện quân sự sau này đều có thể bẩm báo với thái tử. Bệ hạ, quốc sư Đại Kim Quốc An Cốt Đà đã theo thần đến kinh thành, đã được sắp xếp ở tiểu lâu, muốn diện kiến điện hạ. Chuẩn tấu, ngày mai lên điện. Nhưng mà bệ hạ, chuyện này rất phiền phức. Quốc sư Đại Kim Quốc An Cốt Đà này là một trí giả nổi tiếng khắp thiên hạ. Lần này đến đây chính là vì thánh nữ Dương Tuyết bị thái tử giam giữ, còn có chuyện trước đó đã xử tử sứ giả Đại Kim Quốc. E rằng ông ta sẽ vì chuyện này mà gây khó dễ. Thái tử điện hạ làm việc lỗ mãng, đã đắc tội với người Kim, không còn đường lui. Thần kiến nghị thái tử điện hạ đích thân đến tiểu lâu nơi quốc sư Đại Kim Quốc An Cốt Đà đang ở, dâng lễ xin lỗi mới là thượng sách. Vị quốc sư A Cốt Đà của nước Đại Kim này ở Đại Kim Quốc danh vọng rất cao sao? Vâng bệ hạ. Quốc sư Đại Kim Quốc An Cốt Đà này thần 3 lần 7 lượt thỉnh cầu mới đến. Bây giờ lấy lòng ông ấy mới là con đường duy nhất của đại hạ ta. Thái tử thật sự đã đắc tội với người Kim rồi, không thể vãn hồi, chỉ có thể hy sinh chút thể diện. Nực cười. Để ta cúi đầu trước người Kim, tuyệt đối không thể. Sớm mai lên triều đường, ta ngược lại muốn xem thử trí giả trong truyền thuyết này rốt cuộc có mấy cái đầu. Lão tử là người được giáo dục hiện đại bồi dưỡng ra, học sinh xuất sắc, lại sợ một người cổ đại sao? An Cốt Đà Kim Quốc, thượng triều diện kiến. Thái tử điện hạ, ta là An Cốt Đà, quốc sư của Đại Kim. Nghe nói thái tử điện hạ bây giờ bắt đầu làm ăn buôn bán rồi. Chẳng lẽ triều đình đại hạ các ngươi đã sa sút đến mức này rồi sao? Chỉ là giải trí hàng ngày thôi. Đừng nói triều đình hay quan viên, ngay cả dân thường tùy tiện tiêu 300-500 lượng cũng là chuyện nhỏ. Tin rằng con dân Đại Kim của ngươi sẽ không để ý đến số tiền nhỏ này đâu nhỉ? Đó là đương nhiên. Bổn quốc sư cũng rất bận. Lần này đến đây chủ yếu là vì thánh nữ Dương Tuyết. Nghe nói con gái của Nghiêm tể tướng Nghiêm Phi, Nghiêm Tiểu Doanh cũng bị các ngươi giam cầm sao? Tiểu nữ quả thật đã bị thái tử điện hạ giam giữ. Rất tốt. Thái tử điện hạ, ngươi thả thánh nữ và Nghiêm Phi ra cùng lúc, Kim Quốc ta sẽ coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Thế nào? Vương tử đã lộng quyền rồi. Nghiêm Phi là thái tử phi của nước ta, sao có thể để ngươi tùy tiện đòi người? Vậy nếu ta không thả thì sao? Thái tử điện hạ có dũng khí như vậy sao? Vậy chi bằng ngươi và ta đấu trí 3 ván, thế nào? Đánh cược thế nào? Lấy 3 thành biên giới làm vật cược. Nếu thái tử thua thì giao thánh nữ và Nghiêm Phi cho ta, và cắt nhượng 3 tòa thành cho Kim Quốc chúng ta. Còn nếu ngươi thua thì sao? Vậy thì Đại Kim ta sẽ dâng lên 1 vạn con ngựa và trả lại 2 tòa thành trì của đại hạ các ngươi mà trước đây chúng ta đã chiếm đóng. Thế nào? Được, ta cược. Điện hạ, không được. An Cốt Đà cố ý giả vờ, dáng vẻ ngông cuồng vô lễ, chính là để lừa người vào bẫy. An Cốt Đà là trí giả số 1 của Đại Kim,
3 tuổi đã có thể đọc thuộc thơ văn, 5 tuổi tinh thông toán học, 15 tuổi đã theo kim chủ đánh trận, 7 mưu tính kế rồi. Không sao, đại hạ ta cũng thiếu ngựa, cũng là vì các thành trì biên giới, đáng để đánh cược. Cái tên thái tử ngu ngốc này lại dám đấu trí với quốc sư Đại Kim. Quả nhiên đã bị An Cốt Đả nói trúng rồi. Trẻ người non dạ, chỉ cần làm bộ làm tịch, tùy tiện khích một chút, lập tức cắn câu. Đợi hắn thua, sẽ phải chịu sự mắng chửi của bách tính cả nước. Y chề mà cút xuống. Vậy được, đề thứ nhất này, thái tử ra trước hay ta ra trước đây? Cho ngươi ra trước, có gì khác biệt sao? Đồ ngu, mắc kế rồi mà còn không biết. Quả nhiên trời phù hộ Đại Kim ta, sắp xếp một kẻ ngu như lợn làm thái tử đại hạ. Vật này là do Đại Kim ta tập hợp 1 vạn trí giả, dốc hết tâm huyết làm ra trong suốt mấy chục năm, tên là Vô Tỏa. Thái tử điện hạ, nếu trong vòng 1 ngày có thể giải được thì xem như người thắng. Hèn hạ, công trình nghiên cứu của 1 vạn trí giả trong 10 năm lại bắt thái tử điện hạ giải trong vòng 1 ngày. Đây chẳng phải là làm khó người khác sao? E rằng chính ngươi cũng không giải được phải không? Ta quả thật không giải được. Vậy thì sao? Đấu trí cũng không cần chính ta phải giải phải không? Đây là do thái tử điện hạ các ngươi tự mình đồng ý. Cái thứ này chẳng phải chỉ là một cái khóa lỗ ban đơn giản sao? Rất đáng tiếc. An Cốt Đả, ta đây đứng trên vai người xưa và lịch sử, đánh bại người dễ như chơi. Giải cái này thôi, cần gì 1 ngày? Thái tử điện hạ thật biết khoác lác. Nếu ngươi giải được trong 1 ngày, chẳng phải đồng nghĩa với việc 1 vạn trí giả của Đại Kim quốc ta đều là lũ heo ngu sao? Rất nhanh ngươi sẽ biết có phải hay không. Vậy có lẽ trí giả của Đại Kim các ngươi quả thật là lũ heo ngu rồi. Đây, sao có thể thế này? Ngay cả thời gian 1 nén hương ngươi cũng không dùng hết, hắn làm thế nào vậy? Quốc sư, đến lượt ta ra đề rồi. Thái tử điện hạ thật may mắn. Xin mời ra đề. Nghe rõ đây. Nghe nói quốc sư Đại Kim tinh thông toán học, hãy thử xem đề toán đơn giản này của ta. Này gà thỏ nhốt chung lồng, trên có 35 đầu, dưới có 94 chân. Hỏi, có bao nhiêu gà, bao nhiêu thỏ? Không đúng. Đề này vô nghiệm. Thái tử điện hạ chỉ là cố tình làm khó người khác thôi. Một đề đơn giản như vậy, trong mắt quốc sư, vậy mà lại vô nghiệm. Đáp án là 23 con gà, 12 con thỏ. Sao có thể? Đề này thật sự có nghiệm. Sao ngươi lại có trí tuệ như vậy? Rõ ràng trong lời đồn nói thái tử nhà ngươi vô học vô thuật, ngu xuẩn bạo ngược. Vu Thiên, quốc sư Đại Kim đích thân hứa tặng 1 vạn con ngựa, trả lại 2 thành biên giới. Chuyện này do ngươi phụ trách. Thần tuân chỉ. Thái tử điện hạ, 2 thành này chúng ta có thể trả lại cho ngươi, nhưng cũng phải xem ngươi có quản được không. Chuyện này không cần quốc sư bận tâm, vẫn là mau chóng đưa 1 vạn con ngựa kia tới đây đi. Thái tử điện hạ, người làm như vậy sẽ đắc tội hoàn toàn với Đại Kim, đẩy bách tính vào cảnh lầm than. Ta chỉ là đòi lại thứ thuộc về đại hạ thôi. Lẽ nào phải giống như ngươi, như một con cẩu, để mặc bách tính bị người khác sỉ nhục? Thư phòng Đông Cung. Thái tử điện hạ, người thật sự muốn đòi lại Lục La Thành và Linh Châu Thành sao? Đó là lãnh thổ của đại hạ ta, đòi lại là hợp tình hợp lý. Điện hạ có điều không biết, Lục La Thành và Linh Châu Thành nằm ở khu vực giáp danh Kim Hạ. Tình hình các tộc thông hôn phức tạp, xung đột không ngừng, hơi giống khu vực Tam Bất Quản. Không chỉ vậy, tướng giữ thành của Lục La Thành, Hoàn Nhan Sơn kia, nghe đồn là cháu của An Cốt Đả. Chính vì thế, càng nên thu hồi. Hoàn Nhan Sơn không thể giữ lại, hay là điều Vu Thiên qua đó? Vu Thiên, ngươi. Điện hạ, thần thiếp được phụ thân ủy thác, có một việc muốn bẩm báo. Ai phi, có việc cứ nói thẳng. Phụ thân của thần thiếp nhận được một mật báo, trên đó viết rằng huyện lệnh giữ thành Linh Châu, Hồ Đức Cương dù là người đại hạ nhưng lại đầu hàng người Kim,
tùy tiện bóc lột tiền bạc của chúng ta, hơn nữa còn mặc cho bọn chúng bắt nạt nữ nhân của chúng ta. Thật vô lý, quả là mất hết nhân tính. Điện hạ, thần thiếp khẩn cầu điện hạ phái Vu Thiên đi đến thành Linh Châu, bãi miễn Hồ Đức Cương, trấn hưng lòng dân. Chuyện này để ta suy nghĩ một chút. Thiếu người quá, không thể nào cử Vu Thiên đi được, căn bản không có ai dùng được cả. Thái tử điện hạ, Nghiêm Tùng, Tần Chiến cầu kiến. Hai người bọn họ cấu kết với nhau, tự cho mình thân phận cao quý, lại có thể chủ động đến tìm điện hạ. Chắc chắn có gian trá, đừng sợ, cứ xem bọn họ muốn làm gì trước đã. Hai vị không có việc gì thì không đến Tam Bảo Điện, có việc gì? Cung hỉ Thái tử điện hạ đã thu hồi Lục La Thành và Linh Châu Thành. Bọn thần tự biết tình hình hai thành phức tạp, muốn tiến cử một vài năng thần trị thế đến đó để chia sẻ gánh nặng cho Thái tử điện hạ. Những gì Nghiêm tể tướng nói chính là điều trong lòng ta đang nghĩ. Hai vị sốt sắng thay nước nhà, chia sẻ nỗi lo như vậy, vậy tại sao vừa rồi lúc gặp Đại Kim Quốc sư lại không thấy hai vị tích cực như vậy nhỉ? Thái tử điện hạ, người đang chất vấn ta và Nghiêm tể tướng sao? Sao có thể chứ? Bây giờ ai mà không biết Hoàng thân quốc thích đứng đầu là Nghiêm tể tướng, trung thành đến thế nào? Thái tử điện hạ, lúc này tuyệt đối không thể hành động theo cảm tính. Hiện giờ trong triều, người có thể đi đến hai thành biên giới chỉ đếm trên đầu ngón tay. Nghiêm tể tướng nói rất đúng. Ta sợ điện hạ không có người dùng nên mới tiến cử nhân tài. Không ngờ phản ứng của Thái tử điện hạ lại khiến lão phu thật sự cảm thấy lạnh lòng. Lão tử mà dùng người của các ngươi, e rằng chưa đầy 2 ngày thành trì đều bị các ngươi bán đi đếm tiền rồi. Vậy thì không làm phiền hai vị bận tâm nữa. Vu Thiên, thần có mặt, truyền lệnh của ta, sau 5 ngày nữa thí điểm khoa cử ở kinh thành. Phàm là con em Hàn môn đều có thể đăng ký, chọn người ưu tú nhất để thu nhận. Thái tử điện hạ anh minh, bọn thần xin cáo lui. Nghiêm tể tướng, vừa rồi ngươi tại sao không ngăn cản tiểu tử này? Ngăn chặn không bằng khơi thông, huống hồ chuyện khoa cử này, ngài tưởng thật sự do hắn quyết định sao? Chọn người nào, nên chọn như thế nào, không đến lượt hắn quyết định. Bộ phận quản lý nhân sự sẽ lo việc này, đều là người của Nghiêm tể tướng mà. Nghiêm phủ. Con trai của Lại Bộ Thị Lang mấy ngày trước gửi đến một cây linh chi ngàn năm cùng một ít châu báu. Đúng là nhân tài có thể bồi dưỡng. Trần Thị Lang dạy dỗ tốt thật. Thằng con trai đó của ông ta biết cách cư xử đấy, chi bằng cho làm bảng nhãn. Không ổn, vị trí bảng nhãn phải để lại cho con trai của đô hộ Triệu Đại. Mấy ngày trước tiếp đãi người Kim, đô hộ Triệu Đại đó đã bỏ ra không ít công sức. Còn có con trai cả của đại phu Kim Quang Lộc. Mấy ngày trước đó, lão đầu này hiểu chuyện, đã tặng thị nữ của mình cho ta. Vị trí bảng nhãn và thám hoa đã định rồi. Vậy những vị trí phía sau, ai trả giá cao hơn thì được. Thằng nhóc thái tử này nghĩ vẫn còn quá ngây thơ. Vương triều đại hạ này sao có thể để Hàn môn quyết định được? Chẳng qua là muốn tước bỏ quyền lực của hai chúng ta mà thôi. Đâu có dễ dàng như vậy. Nhưng vị trí trạng nguyên này có nên tuyển dụng bình thường không? Cũng tiện bịt miệng Tần Hưu. Sau kỳ thi khoa cử của Nghiêm tể tướng, trên dưới triều đình đại hạ này đều là người của hai chúng ta. Hắn chỉ là một thái tử phế vật, người có gì phải sợ chứ? Vẫn là vương gia suy nghĩ chu đáo. Nhưng 8 cái tên sau vị trí trạng nguyên, theo cao kiến của vương gia, nên định đoạt thế nào đây? Hôm sau ta sẽ ở trong phủ mở tiệc lớn. Ai vào bảng 8 người đứng đầu, ai sẽ trượt. Đến lúc đó phải xem nhà bọn họ ai biết cách cư xử hơn. Vẫn là vương gia suy tính sâu xa. Nực cười tên thái tử kia còn muốn phái người đóng quân giữ hai thành biên giới. Hắn cũng không nhìn xem ta có đồng ý hay không. Vương gia nói đúng. Ngày mai mọi việc cứ theo sắp xếp của vương gia. Thư phòng Đông Cung. Thái tử điện hạ, thần thiếp nghe được một tin tức.
Ái phi cứ nói không sao. Thần thiếp nghe nói một trong 3 tài tử kinh thành Gia Cát Lương ở cửa cung điện mắng chửi thái tử điện hạ, cùng chuyện khoa cử. Lại có chuyện này sao? Hắn còn nói. Hắn nói gì? Hắn còn nói thái tử chẳng qua là kẻ hôn dung vô năng, đùa giỡn khoa cử, làm loạn triều cương. Một lũ nói bậy. Không đúng. Ta tổ chức khoa cử, tiến cử con em Hàn môn, lẽ ra phải khen ta mới đúng. Gia Cát Lương hiện ở đâu? Ở Thiên Lao. Hắn lăng mạ thái tử điện hạ nên bị đội cấm vệ quân ở cửa cung điện bắt vào. Dẫn hắn lên đây. Quỳ xuống. Hôn quân, đại hạ sau này nếu rơi vào tay loại người như ngươi sẽ diệt vong. Ngươi nói năng sắc sược, không sợ ta hạ lệnh xử tử ngươi sao? Ta khinh. Đầu có thể rơi, máu có thể chảy, khí tiết của văn nhân không thể mất. Cho dù ta ngủm cũng là vì tất cả Hàn môn đệ tử mà ngủm. Ra đi không hối tiếc. Tốt, không ngờ Gia Cát Lương ngươi, một trong 3 đại tài tử kinh thành, lại là người có khí tiết như vậy. Tại sao ngươi không xử tử ta? Ngươi đã tự mình nói rồi, là vì Hàn môn đệ tử trong thiên hạ mà đứng ra. Ta tại sao phải xử tử ngươi? Người đâu ban ghế? Ngươi không phải là muốn nhân cơ hội lôi kéo ta đấy chứ? Ta là một thái tử, đương nhiên sẽ không dùng thủ đoạn hạ lưu như vậy. Tại sao ngươi lại có thành kiến với ta sâu sắc đến thế? Ngươi bớt giả vờ đi. Ngươi thân là thái tử, bề ngoài thực hiện khoa cử, chiêu mộ Hàn môn đệ tử, thực chất lại thao túng ngầm. Ta thao túng ngầm thế nào? Khoa cử vừa mới kết thúc, ngươi liền hạ lệnh tráo đổi bài thi. Bài làm xuất sắc của Hàn môn đệ tử đều biến thành của hoàng thân quý tộc rồi. Ngươi nói gì? Ta có một người bạn tốt, là một trong 3 đại tài tử kinh thành, Ngô Trung Dung. Tuy nhiên bài thi khoa cử của hắn lại bị tên gian tướng Nghiêm Tùng cướp mất. Người làm bài cũng bị đổi thành tên con trai thị lang lại bộ, Trần Đắc Ý. Các ngươi không đi tố cáo quan phủ sao? Huyện lệnh chỉ là đồ trang trí thôi. Tố cáo cũng vô ích. Trên đời này có rất nhiều chuyện bất công bằng. Có không ít Hàn môn đệ tử muốn lên tiếng vì đồng môn, đến nha môn huyện tố cáo, nhưng đều bị đánh bằng gậy rồi đuổi ra ngoài. Bây giờ vẫn còn nằm trên giường không dậy nổi. Thật vô lý. Ta đã tốn hết tâm sức đề xuất khoa cử, không ngờ lại làm lợi cho kẻ xấu. Sáng mai thượng triều, ngươi cùng ta đối chất với quan viên phụ trách việc này. Ta muốn xem thử rốt cuộc là ai làm loạn triều cương. Triều đường, xin thái tử điện hạ xem qua. Đây là danh sách những người đỗ đạt trong kỳ khoa cử lần này. Hoang đường. Danh sách này 10 người đứng đầu đều là những vãn bối bất tài của các quan viên bị ta cách chức mấy hôm trước. Trạng nguyên lại là Tần Uy. Bọn họ có lẽ không lọt vào mắt thái tử điện hạ người, nhưng bọn họ đều là nhân tài của đại hạ mà. Vậy sao? Tiểu quý tử, thái tử điện hạ, đây không phải là một trong 3 đại tài tử kinh thành Gia Cát Lương sao? Hắn sao lại ở đây? Hỏi hay lắm. Gia Cát Lương, vậy ngươi tự mình nói đi. Giang tướng, ngươi đã tráo đổi bài thi của Hàn môn đệ tử và hoàng thân quý tộc, thao túng thứ hạng vì lợi ích cá nhân, bỏ mặc bách tính đại hạ. Nói xuông không có bằng chứng. Ngươi có bằng chứng không? Bằng chứng sớm đã bị những kẻ gian tà như các ngươi hủy hoại rồi. Vậy là nói xuông không có bằng chứng rồi. Vậy bản tướng cũng có thể buộc tội ngươi vu cáo.
Nếu đã như vậy, Tần Uy, bước ra. Ta có chuyện quan trọng muốn bàn bạc kỹ lưỡng với ngươi một chút. Thái tử điện hạ, người triệu Tần Uy lại là muốn biểu thị điều gì đây? Vì Tần Uy là Tân Khoa Trạng Nguyên, Nghiêm tướng lại cứ nhất quyết nói công bằng công chính. Chắc hẳn Tần Uy là tài hoa hơn người, chi bằng tiến lên thể hiện một chút, cũng để mọi người tâm phục khẩu phục. Thần có mặt. Tần Uy, ta chỉ hỏi ngươi một vấn đề. Nếu trả lời được, ta liền thừa nhận vị trí trạng nguyên của ngươi, phong ngươi làm binh mã đại tướng quân. Điện hạ, xin nghĩ lại. Binh mã đại tướng quân nắm giữ một nửa hổ phù của đại hạ. Nếu giao cho kẻ hôn dung như vậy, làm sao bảo vệ được quốc môn đại hạ đây? Quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Thái tử điện hạ, ngươi không thể nuốt lời đâu nhé. Ta còn chưa nói xong mà. Nếu ngươi không trả lời được, theo luật pháp đại hạ, ngươi lạm quyền làm trái phép, gây rối loạn luật pháp, đáng chém. Nực cười. Ngươi dám xử tử ta, cha ta và Nghiêm tướng vẫn còn ở bên cạnh mà. Họ sẽ không để ngươi động thủ đâu. Thái tử điện hạ, không cần nói nhiều, cứ hỏi đi. Được. Vậy ta hỏi ngươi, ngươi giành được vị trí trạng nguyên, chắc hẳn là tài hoa hơn người, học vấn uyên bác. Ta lại muốn nghe xem ngươi đã làm bài thi này như thế nào. Nghiêm tướng, Thái tử điện hạ đang nói chuyện với Tần Uy, ngươi vội vàng thế làm gì? Ngươi biết vì sao ngươi không trả lời được không? Bởi vì ngươi đã tráo đổi bài thi của Hàn môn đệ tử Ngô Trung Dung. Loại người như ngươi, nếu có thể làm trạng nguyên, vậy thì những người có trí trong thiên hạ sẽ đặt ở đâu? Thì sao chứ? Hàn môn đệ tử từ khi sinh ra đã quyết định số phận của họ rồi, chính là để làm đá lót đường cho chúng ta. Loại người như hắn, cho dù là một trong 3 tài tử kinh thành, thì sao chứ? Không tiền không thế, đến cuối cùng chẳng phải vẫn phải nhìn sắc mặt ta sao? Vô liêm sỉ. Vậy theo lời ngươi nói, ta đặt ra khoa cử chiêu mộ Hàn môn đệ tử trong thiên hạ vào làm quan là một trò cười rồi. Những kẻ nghèo hèn này vốn dĩ cũng chẳng thể làm nên trò trống gì. Thái tử điện hạ, Tần Uy nói chuyện chỉ là hơi thẳng thắn. Bản chất lời Tần Uy nói cũng chính là điều thần và những người khác nghĩ. Thái tử điện hạ, từ xưa đến nay, kẻ có thể vào triều làm quan đều là con cháu hoàng gia ta. Ban đầu người chiêu mộ Hàn môn tử đệ, chuyện này đã sai rồi. Đúng vậy. Thái tử điện hạ, nếu người muốn quản lý đại hạ, cũng phải thuận theo ý của các đại thần này chứ. Vậy có nghĩa là nếu ta không nghe lời các ngươi sẽ ngoài mặt vâng lời, trong lòng chống đối, cấu kết với nhau, sửa đổi khoa cử của lão tử. Thái tử điện hạ, nếu người cứ nhất quyết nói như vậy, chúng ta cũng không có gì để nói. Thái tử điện hạ thận trọng lời nói. Chúng thần từ nhỏ đã đọc kỹ sách của Khổng Tống, lập chí báo quốc. Không ngờ báo đáp lại là một quốc gia như thế này. Trời muốn diệt đại hạ ta mà. To gan, tên này ăn nói bậy bạ công khai trên đại điện. Cấm vệ quân đâu, bắt hắn lại. Nói hay lắm. Không. Thái tử điện hạ, Tần Uy là con trai của ung vương. Ung vương đối với đại hạ có công lao to lớn, sao người dám chướng mắt hả? Chẳng lẽ ngươi cũng muốn thử một chút? Vương gia, nuông chiều con như hại con vậy. Việc ta làm hôm nay phần lớn là do ngươi quá mức nuông chiều mà ra, trừ bỏ một mối họa, đã coi như là cầu phúc cho dân. Tần Hưu, chẳng lẽ ngươi muốn lão phu phải quỳ với ngươi sao? Gọi thẳng tên húy của thái tử, tội đáng đánh 50 trượng. Nhưng mà niệm tình ngươi mất đi đứa con trai duy nhất, ta sẽ không truy cứu nữa, cho ngươi đóng cửa suy ngẫm, phạt bổng lộc nửa năm. Hay là nói
vụ lợi dụng chức quyền làm việc riêng, gây rối loạn khoa cử. Ngươi cũng có tham gia. Thái tử điện hạ, người nói đùa rồi. Vương gia đối với đại hạ trung thành tận tụy, sao có thể làm ra chuyện như vậy được? Đúng vậy vương gia. Vương gia đừng kích động. Tương lai còn dài. Thần kính cẩn tuân theo lời dạy của thái tử. Biết lỗi mà sửa, chẳng gì tốt hơn. Nhưng có những lỗi không thể tha thứ. Phù Thiên, thần có mặt, truyền khẩu dụ của ta. Phàm là người trúng tuyển, sau khi xác định tội danh hối lộ, đều mang tội danh làm loạn khoa cử, cung tống vào thiên lao, chọn ngày hành trảm. Ta muốn xem thử, các ngươi không phải cho rằng mình rất giàu sao? Số tiền các ngươi trả ngày hôm qua, thứ mua được chính là tính mạng của các ngươi ngày mai. Thư phòng Đông Cung, thái tử điện hạ, tiếp sau khi tìm kiếm, đã tìm thấy bản danh sách thật này. Ta vừa xem qua bài thi của ngươi, một bài phú trị dân, không chỉ viết ra làm thế nào để quản lý dân chúng tốt hơn, càng đúng về thủy lợi và nông nghiệp, đều có kiến giải độc đáo. Thái tử điện hạ quá khen rồi. Nhân tài như các ngươi mới là thứ đại hạ ta đang thiếu. Ta sẽ sắp xếp chức quan hợp lý cho các ngươi, để các ngươi thực hiện hoài bão. Tạ ơn thái tử điện hạ ban thưởng. Gia Cát Lương, ngươi không phải nói ngươi có khí tiết văn nhân, không quỳ trước ta sao? Điện hạ, thần sai rồi. Thần không nên nghi ngờ người là hôn quân. Có điện hạ ở đây, lo gì đại hạ không hưng thịnh. Thần nhất định sẽ báo đáp ân chi ngộ của điện hạ. Ở vị trí nào thì làm việc của vị trí đó, dốc hết tâm sức trấn hưng đại hạ. Bánh vẽ đã gần xong rồi, đến lúc để bọn họ làm việc cho ta rồi. Ta đây vừa hay có một việc để ngươi rèn luyện một chút. Đương nhiên, ngươi cũng có thể từ chối. Điện hạ nói là chuyện hai thành biên giới sao? Chính là chuyện Lục La Thành và Linh Châu Thành. Cần nhanh chóng thay phủ Doãn để an lòng dân. Nhưng hai thành này nằm giữa Đại Kim và Đại Hạ, là yếu điểm. Quân dân hỗn tạp, xung đột không ngừng, luôn có nguy cơ mất đầu bất cứ lúc nào. Ngươi có nguyện ý đi không? Thần nguyện gan óc lấm đất, vạn lần bỏ mạng cũng không từ nan. Nếu trị lý không tốt, mang đầu đến gặp người, đây có thể coi là hình thức thao túng tâm lý nhân viên sớm nhất trong môi trường công sở. Điện hạ, Vu đại nhân, con em Hàn môn trúng tuyển khoa cử đã được sắp xếp chức quan phù hợp chưa? Bẩm điện hạ, đều đã theo phân phó của điện hạ. 10 vị công tử trúng tuyển lần lượt được sắp xếp vào các chức vụ trống quan trọng, thủy lợi, nông tang, cùng phủ Doãn biên thành. Như vậy rất tốt. Vậy ái phi và đại nhân đến đây có việc gì? Điện hạ khi trước chất vấn Tần Uy và xử tử hắn, e rằng đã đắc tội với vương gia rồi. Hơn nữa hắn trong quân doanh uy tín lại cực cao. Nếu hắn làm phản, sẽ bất lợi cho đại hạ. Ta biết. Tiên hạ thủ vi cường, hậu hạ thủ Tao Ương. Chuyện này, điện hạ, ngài cứ nói thẳng. Điện hạ, trên bản vẽ này, vẽ cái gì vậy? Vật này là thứ mà điện hạ trước đây muốn thần thiếp đi xây dựng. Lý đại nhân, ngươi cũng qua đây xem đi. Lần này, thứ ta cho nàng xây dựng là một cây nỏ siêu lớn, kết hợp với hắc hỏa dược. Một khi bắn ra, sẽ có uy lực vô cùng. Thái tử điện hạ, thì ra trước đây người vẫn luôn giấu tài. Xuyên không có một câu danh ngôn. Học tốt toán lý hóa, đi khắp thiên hạ không sợ gì. Ái phi nếu muốn nghe, ta nguyện ý dạy cho ái phi. Điện hạ, phía bệ hạ truyền đến thánh chỉ, bảo người nhanh chóng đến đó. Hình như là đã biết Tần Uy bị người xử tử rồi. Ta biết rồi. Không cần nói cũng biết. Chắc chắn lại là Tô Hoàng Phi kia đi tìm lão hoàng đế cáo trạng rồi. Tẩm cung hoàng đế. Phụ hoàng. Đồ hỗn trướng. Thái tử điện hạ, cho dù điện hạ có bất mãn với vương gia đến đâu, cũng không thể ngay trước mặt bá quan xử tử Tần Uy chứ.
Vậy xin Tô Hoàng Phi chỉ giáo. Vương gia dung túng con trai của mình, làm trái pháp luật, gian lận, làm loạn khoa cử, hoàn toàn không có tài văn chương, lại muốn cướp đoạt vị trí trạng nguyên, vậy nên xử lý thế nào? Hoàng thượng, thần thiếp cũng chỉ là vì đại hạ mà suy nghĩ, lo lắng vương gia kia vì đau đớn mất đi độc tử mà mưu phản. Đúng là một chén trà xanh đậm đặc. Phụ hoàng, nhi thần cũng là vì đại hạ mà suy nghĩ. Từ khi nhi thần chấn chỉnh khoa cử, những người thực sự có học vấn mới có thể vào triều làm quan, suy nghĩ cho bách tính. Thái tử tài hoa hơn người, có thể gánh vác trọng trách lớn. Nhưng chuyện này quả thực là quá nóng vội. Nhi thần không hiểu. Tần Chiến theo trẫm thâu tóm Giang Sơn, uy vọng trong quân cực cao. Bây giờ ngươi xử tử độc tử của hắn, hắn nhất định sẽ nảy sinh ý đồ mưu phản. Ngươi bây giờ lập tức đi xin lỗi hoàng thúc của ngươi. Tần Hưu xin lỗi gia nhân. Không thể nào, đời này đều không thể nào. Phụ hoàng, nhi thần không thể tuân chỉ. Ngươi. Phụ hoàng, bách tính thiên hạ đã chịu khổ vì quan lại bao che cho nhau từ lâu rồi. Nhi thần bắt đầu khoa cử, chiêu nạp con em Hàn môn vào làm quan, là đặt mình vào vị trí của họ, suy nghĩ cho bách tính. Nhưng còn Tần Chiến thì sao? Hắn dung túng độc tử của mình, cướp đoạt bài thi của người khác, đưa hắn lên vị trí trạng nguyên. Nếu nhi thần không xử phạt thì e rằng sẽ làm nản lòng tâm huyết của con em Hàn môn thiên hạ. Trẫm há lại không biết suy nghĩ của ngươi. Nhưng đó là Tần Chiến. Ngươi bây giờ lập tức đi xin lỗi hoàng thúc của ngươi. Bệ hạ, nhi thần khó lòng tuân lệnh. Ngươi. Thái tử điện hạ, vẫn nên nghe hoàng thượng khuyên một lời, hãy xin lỗi Tần vương ra đi. Bệ hạ, không hay rồi. Ung vương Tần Chiến đã ra khỏi quân doanh, sắp làm phản rồi. Ngươi bây giờ lập tức đi xin lỗi hoàng thúc của ngươi, nếu không thì ngôi thái tử này của con đừng làm nữa. Tần Chiến trong tay hắn nắm giữ 5 đạo quân vùng kinh kỳ. Một khi làm phản, kinh thành hoàng cung này thất thủ, đại hạ sẽ không còn nữa. Được, vậy thì mời Tần vương ra vào cung. Nhi thần muốn xin lỗi hắn thật tử tế. Xin lỗi ư? Ta ngược lại muốn xem thử, lát nữa hắn gặp phải tên nỏ đạo đạn của lão tử, còn dám đòi xin lỗi không? Chỉ dựa vào một mình ngươi, e rằng khó lòng thuyết phục được vương gia, chi bằng mời cả Nghiêm tướng đến nữa. Nói đúng đấy. Được, vậy cứ làm theo lời của Tô Hoàng Phi. Ai Phi, thứ ta bảo nàng chuẩn bị tên nỏ đạo đạn, nàng đã chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong từ lâu rồi. Nàng mau chóng đem đồ vật giao cho Vu Thiên. Ngoài ra, cho cấm vệ quân mai phục ở địa điểm đã định, tuyệt đối đừng để lộ tiếng độc. Điện hạ, thứ đó thật sự có thể dọa được Ung vương đã chinh chiến cả đời sao? Vương gia, lần này lão thần thật sự phải chúc mừng ngài rồi. Ta còn thấy quá muộn đây. Nếu lúc đó sớm ra tay, con trai của ta sẽ không ngủm dưới tay tên khốn đó. Ngày đó hắn ngay trước mặt ta xử tử con trai ta. Bây giờ ta tuy không thể xử hắn ngay tại chỗ để giải mối hận trong lòng, nhưng cũng phải phế bỏ ngôi vị thái tử này của hắn. Vương gia nói đúng đấy. Đến lúc đó Tần Hưu, hắn cũng chỉ là một kẻ thứ dân mà thôi. Lão hoàng đế dù có muốn bảo vệ hắn cũng không có cơ hội nữa rồi. Thần tham kiến bệ hạ. Tần Chiến, trẫm nghe nói về việc thái tử đã làm. Hôm nay mời ngươi đến đây chính là để thái tử xin lỗi ngươi một tiếng. Người đã mất không thể sống lại, điện hạ cố chấp làm theo ý mình, xử tử đứa con trai độc nhất của thần. Lúc này xin lỗi một tiếng, khó lòng làm nguôi ngoai nỗi tức giận trong lòng lão phu. Hiêu nhi vẫn luôn xem ngươi là trưởng bối, nhưng việc nó đã làm
quả thực là bốc đồng. Trưởng bối, thần chinh chiến nhiều năm, lập được công lao hiển hách, ngay cả người cũng phải nể mặt thần 3 phần. Thái tử điện hạ, hắn có coi thần là trưởng bối không? Thái tử điện hạ, ngươi nói có phải không? Tên này sao lại ngông cuồng thế? Phản hay không cũng là chuyện sớm muộn thôi. Hôm nay dù thế nào cũng phải dạy ngươi cách làm người. Hiêu Nhi, mau đi tạ tội với hoàng thúc của ngươi đi. Chỉ là xin lỗi thôi sao? Thái tử điện hạ đã xử tử con trai thần, phải trả cái giá như thế này, thần không thể chấp nhận được. Vậy ý của ngươi là gì? Thần muốn thái tử điện hạ thông báo cho toàn thiên hạ biết hắn là kẻ vô đức vô năng, và phải tự mình xin từ bỏ vị trí thái tử. Bằng không, ngọn lửa giận trong lòng thần khó mà nguôi ngoai. Hiêu Nhi, mau đi tạ tội với hoàng thúc của ngươi đi. Phải đó, thái tử điện hạ, tạm thời chưa nói đến chuyện phế thái tử, chỉ riêng chuyện này thôi, người quả thực nên tạ tội với vương gia. Xin lỗi? Cái thứ gì? Cũng xứng sao? Đồ ngu, mất mạng đến nơi rồi vẫn không biết cúi đầu sao? Cái đồ hỗn trướng nhà ngươi, trước đây đã hứa với ta thế nào? Phụ hoàng, người đừng vội. Chuyện này lỗi không phải do con, lỗi của ai thì người đó tự hiểu rõ trong lòng. Thái tử điện hạ, người hồ đồ quá. Đã vậy thì đừng trách lão thần không nể tình cũ. Đại hạ này do ta tạo ra, ta cũng có thể hủy diệt nó. Ngươi cái đầu nghịch tử, hồ đồ quá. Phụ hoàng, người đừng vội. Còn về phần vương gia, ngươi cũng đừng đắc ý quá sớm. Dù là mưu nghịch, ngươi tưởng mình nắm chắc phần thắng sao? Ta chinh chiến nhiều năm, uy vọng trong quân cực cao, chỉ cần hô một tiếng có rất nhiều người đi theo. Huống chi bên ngoài quân thành đóng 5 vạn đại quân, nghiền nát cái hoàng thành nhỏ bé này không thành vấn đề. Vậy thì ngươi đã lầm to rồi. Thái tử điện hạ, chẳng lẽ người có đối sách sao? Nghiêm tướng không cần vất vả gài bẫy lời nói như vậy. Vậy ta sẽ nói thẳng cho ngươi biết. Ngươi có từng nghe nói về một thứ không? Thứ này tên là đạo đạn. Đạo đản? Đó chẳng phải là chuyện trẻ con nghịch ngợm sao? Ngươi lấy nó ra nói làm gì? Đạo đạn này không phải đạo đản kia. Chỉ cần có thứ này, 5 vạn đại quân còn con có thể bị diệt. Thái tử, khoác lác cũng phải có giới hạn chứ. Có thể ngươi ngay cả trận thế 5 vạn đại quân cũng chưa từng thấy qua nhỉ? Thế mà còn dám nói lời ngông cuồng. Sao nào, ngươi không tin sao? Ta chinh chiến trên sa trường nhiều năm, chưa từng nghe nói có loại vũ khí như vậy. Cho dù có, cũng đã sớm được ta sử dụng rồi. Ngươi nói cũng đúng. Chỉ dựa vào chút kiến thức đáng thương của ngươi, không biết thứ này cũng là bình thường thôi. Ngươi, thái tử điện hạ, đã sắp ngủm rồi, còn nói năng lung tung. Thái tử điện hạ, nếu lúc này ngươi chịu tạ tội với vương gia và tự xin phế bỏ ngôi vị thái tử, biết đâu chuyện này còn có thể xoay chuyển. Các ngươi từng người một đều cho rằng mình nắm chắc phần thắng, sao không hỏi thử xem ta đã chuẩn bị trước để đối phó với các ngươi chưa? Thái tử, đây là ý gì vậy? Vương gia, cỗ xe ngựa ngươi đi vào cung bây giờ đang ở đâu vậy? Xe ngựa của ta chắc chắn đậu ở ngoài hoàng cung chứ. Đừng vội mừng quá sớm. Vậy ngươi có muốn xem quả đạo đạn mà ta vừa nói với ngươi không? Có bản lĩnh thì lấy ra đi, cho ta xem thử. Trước đây ta còn sợ làm ngươi sợ, bây giờ sẽ cho ngươi xem thử. Vu Thiên, thần có mặt. Phóng. Làm ra vẻ ghê gớm để dọa người. Lẽ nào tên này thật sự có chiêu sau? Nghiêm tướng, sao phải hành đại lễ như vậy chứ? Âm thanh này không đúng. Sao chỉ nghe thấy tiếng động mà không thấy gì cả? Thần vừa rồi chỉ là không đứng vững. Hiêu Nhi, cái thứ đạo đạn gì mà ngươi nói có uy lực lớn đến vậy sao? Đây hoàn toàn không phải là uy lực của đạo đạn, đúng không? Tiếng động lớn như vậy, ngoài động đất ra không còn khả năng nào khác. Làm sao có thể do đạo đạn gì đó gây ra được? Tần Hưu, ngươi đừng trước mặt ta giả thân giả quỷ. Hoàng thúc tốt của ta ơi, tiếng động này ngươi cũng nghe thấy rồi, sao còn không tin? Thôi vậy, ta sẽ cho ngươi xem thử thế nào là đại cảnh tượng. Vu Thiên, vừa rồi là sao vậy? Thái tử điện hạ, vừa rồi bắn trượt rồi, lần này nhắm chuẩn rồi. Phóng. Hoàng thúc, lúc này cỗ xe ngựa của ngươi đã bị nổ tan tành rồi. Nói bậy nói bạ,
Xe ngựa của ta được làm bằng sắt tinh luyện, làm sao có thể bị nổ tan tành được? Thái tử điện hạ, người khoác lác tốt nhất là nên có giới hạn thì hơn. Bẩm điện hạ, thần vừa rồi đã phái người đi kiểm tra. Toàn bộ cỗ xe ngựa chỉ còn lại 2 mảnh sắt này. Xin điện hạ xem qua. Vương gia, cái khắc trên này là ký hiệu của Tần phủ ngươi. Ngươi có muốn xem không? Vương gia, mảnh sắt này nhìn hình như có vẻ hơi quen mắt. Mảnh vỡ này không phải là ký hiệu của phủ ta sao? Sao có thể? Tuyệt đối không thể nào. Hiêu Nhi, quả đạo đạn này thật sự có uy lực đến vậy sao? Nếu hoàng thượng không tin thì có thể hỏi thử Vu Thiên. Bẩm bệ hạ, đạo đạn mà thái tử điện hạ cho chúng thần nghiên cứu chế tạo có uy lực cực lớn. Không chỉ xe ngựa của Tần vương gia bị nổ tan tành, mà cung điện trong phạm vi vài km vuông cũng bị thiêu rụi hoàn toàn. Đây còn là do liều lượng ít. Nếu thuốc nổ thêm một chút nữa, toàn bộ hoàng cung đều có thể bị nổ tan tành. Thật sự có vũ khí đáng sợ như vậy sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Vương gia, uy lực của đạo đạn này ngươi cũng đã thấy rồi. Ngươi còn dám làm phản không? Tội thần không dám. Vậy thái tử vô đức vô năng ta đây, còn phải xin lỗi ngươi sao? Tội thần sợ hãi. Tội thần tuổi đã cao, hành sự hồ đồ, phạm phải sai lầm tày trời, xin hoàng thượng trách phạt. Hiêu Nhi, việc này toàn quyền giao cho ngươi xử lý. Vâng phụ hoàng. Hoàng thúc tốt. Ngươi nói xem. Thái tử điện hạ, thần khó lòng đảm đương trọng trách, cam lòng giao ra binh phù. Xin thái tử điện hạ tha cho tội thần một mạng. Hoàng thúc, ngươi đã theo phụ hoàng chinh chiến khắp nơi, nay công tội bù trừ. Ngươi cứ yên tâm, ở trong vương phủ an hưởng tuổi già đi. Tạ ơn thái tử điện hạ. Tần Chiến, về suy nghĩ kỹ lại đi. Tất cả lui xuống đi, trẫm mệt rồi. Phụ hoàng, người không sao chứ? Đừng dọa nhi thần. Vu Thiên, mau mời Lý Tự Chân. Tần Chiến cái đồ vô dụng này, thế mà lại giao binh quyền ra ngoài. Nếu lão hoàng đế thật sự xảy ra chuyện, ta vẫn còn cơ hội. Thái tử điện hạ, bây giờ sức khỏe của hoàng thượng kém hơn trước rất nhiều, lại thêm buồn vui lẫn lộn. Bây giờ thuốc thang vô hiệu, e rằng ngay tối nay. Đồ phế vật, ta nuôi các ngươi để làm gì chứ? Thái tử điện hạ thứ tội, lão hoàng đế tối nay sẽ ngủ. Trời giúp ta rồi, Tần Chiến đã giao ra binh phủ rồi. Vậy 5 vạn tinh binh còn lại chính là con bài để ta đoạt quyền hôm nay. Tẩm điện Tô Hoàng Phi. Cái gì? Ngươi nói hoàng đế sắp ngủm rồi? Tin này là thật sao? Đúng vậy, ta đích thân nghe thấy. Bây giờ thằng nhóc Tần Hiêu đó vẫn đang nổi trận lôi đình. Chắc là thật rồi. Tần Chiến đã giao ra binh quyền. Tiếp theo ta sẽ tung tin lão hoàng đế sắp ngủm, đồng thời đã chuẩn bị cho người một bản di chiếu. Đợi lão hoàng đế vừa băng hà, người lập tức lấy ra. Đến lúc đó ta sẽ dẫn tinh binh đột phá cửa cung. Người lấy ra di chiếu giả, giúp tam hoàng tử đăng cơ. Đến lúc đó Tần Hiêu sẽ không còn đường thoát. Người dám ngụy tạo di chiếu, thì sao nào? Bỏ cái sự nhút nhát nữ nhân của người đi. Trên di chiếu này rõ ràng viết, sau khi lão hoàng đế băng hà, lập tam hoàng tử lên làm hoàng đế. Chẳng lẽ người không động lòng? Nhưng mà người không phải còn có ảo tưởng đối với Tần Hiêu đấy chứ? Nghĩ cho kỹ đi, người chẳng qua chỉ là phi tử của lão hoàng đế. Lão hoàng đế vừa băng hà, Tần Hiêu sẽ tha cho người và con trai người sao? Được. Không tệ. Tiếp theo ta sẽ đi đến biên cảnh, tìm kiếm sự giúp đỡ của quốc sư Đại Kim. Hắn và Tần Hiêu đã có ân oán từ lâu, hiển nhiên nhất định sẽ đồng ý với người. Người muốn làm gì? Đương nhiên là mang theo thiết kỵ binh của người Kim và 5 vạn tinh binh trong tay Tần Chiến, quyết chiến một mất một còn với Tần Hiêu. Đợi ta đạp đổ cổng thành kinh đô, Tần Hiêu chỉ có thể mặc ta định đoạt.
Đưa cái này cho Tam hoàng tử. Vâng. Hoàng thượng đối với ta từ trước đến nay luôn tốt. Cho dù là Tần Hiêu cũng chưa từng thực sự làm khó ta. Con đường này có thật sự đi đúng không? Ngươi đến làm gì? Sao? Chẳng lẽ ta làm phiền chuyện tốt của Tô Hoàng Phi? Nói bậy nói bạ gì đấy? Không hiểu. Tô Hoàng Phi thật sự không hiểu, hay là giả vờ không hiểu? Thực ra trong lòng Tô Hoàng Phi rõ hơn ai hết. Tô Hoàng Phi vì sao không dám nhìn thẳng vào mắt ta? Chẳng lẽ chột dạ? Sao ta có thể chột dạ? Còn ngươi thì sao? Nhiều lần bất kính với phi tử của hoàng thượng. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, vị trí thái tử của ngươi đáng lẽ phải kết thúc rồi. Vậy sao? Vậy trước khi ta trở thành phế thái tử, ta lại muốn nếm thử cho kỹ cái tư vị của Tô Hoàng Phi. Ngươi làm gì đấy? Mau buông ta ra. Tần Hiêu, hoàng thượng sắp băng hà rồi. Ngươi vậy mà vẫn còn tâm trí ở đây bắt nạt ta. Ta nào có bắt nạt Hoàng Phi. Ta đây chỉ muốn nếm thử mùi vị của Hoàng Phi mà thôi. Hoàng Phi vẫn luôn ở trong hậu cung, không ra ngoài. Sao lại biết tin tức của phía trước? Ta chỉ là biết thôi. Hoàng Phi, cái miệng của ngươi giống như con vịt luộc. Ngươi khốn nạn. Hoàng Phi đây là thừa nhận rồi. Nể tình nghĩa giữa hai ta sẽ nói cho ngươi biết hoàng thượng sẽ không băng hà đâu. Sao có thể? Lý Tự Chân không phải nói sao? Xem ra Tô Hoàng Phi biết tin tức rồi, còn khá đầy đủ đấy nhỉ. Tuy nhiên, ta quả thực có thể chữa khỏi cho hoàng thượng. Ngươi, Lý Tự Chân còn không cứu được. Ngươi dựa vào cái gì mà cứu được? Dựa vào việc ta tìm người nghiên cứu ra kháng sinh. Đó là thứ gì vậy? Ngươi hôn ta một cái đi, hôn ta một cái, ta sẽ nói cho ngươi biết. Ngươi muốn nói thì nói, không nói thì thôi. Thấy Tô Hoàng Phi thành ý như vậy, vậy ta sẽ nói cho ngươi biết. Môi trường nuôi cấy, thanh độc, lọc, những thứ này đều là gì vậy? Những thứ này gọi là khoa học. Hoàng Phi không cần hiểu, người dưới tay ta hiểu là được rồi. Ngươi không phải đang lừa ta đấy chứ? Nếu Hoàng Phi không tin, vậy trăm nghe không bằng một thấy. Vâng, ta đưa ngươi đến tẩm cung của hoàng thượng xem thử. Tẩm cung hoàng đế. Tam hoàng tử điện hạ tha mạng. Bọn thần thật sự vô lực xoay chuyển tình thế. Phế vật, quả thực là phế vật. Phụ hoàng, nhi thần vô năng, không thể kịp thời chia sẻ nỗi lo cho người. Phụ hoàng, xem ra nhận thức của ngươi về bản thân rất rõ ràng. Tần Hiêu, ngươi cũng có mặt mũi đến đây sao? Thân là thái tử, ngươi không những không kịp thời chia sẻ nỗi lo cho phụ hoàng, ngược lại còn khắp nơi gây rắc rối. Ta thấy ngươi căn bản không xứng làm thái tử. Xứng hay không xứng là do ngươi nói sao? Theo ta thấy, Trần Thái Y, ngươi chính là ở vị trí này quá lâu rồi, không phân biệt rõ bản thân, mấy cân mấy lạng. Thần hoảng sợ, không biết thái tử điện hạ có ý gì. Ai nói phụ hoàng bệnh tình vô phương cứu chữa? Ngươi rõ ràng là học thuật không tinh thông, còn dám ở đây nói lời mê hoặc lòng người. Thái tử điện hạ minh xét, thần không nên nói dối. Chuyện này Lý Thái Y bên cạnh thái tử điện hạ cũng cho là như vậy, cớ gì lại trách cứ thân? Ngươi sai rồi, Lý Thái Y căn bản không hề nói như vậy. Người đâu? Đưa Lý Thái Y lên đây. Lý Tự Chân, ngươi có phương pháp cứu chữa phụ hoàng không? Bẩm thái tử điện hạ, trước đây lệnh cho vi thần nghiên cứu chế tạo kháng sinh, nay đã nghiên cứu chế tạo thành công, nhất định có thể cứu được hoàng thượng. Điều này không thể nào. Tần Hiêu, ngươi không phải đang lừa ta đấy chứ? Lừa ngươi? Ta có cần thiết phải lừa ngươi sao? Cái gọi là kháng sinh của ngươi chưa từng nghe thấy bao giờ, không biết là phương pháp gì trên giang hồ lại dám dùng trên người phụ hoàng. Người đâu? Thái tử có ý đồ mưu phản, bắt lấy hắn cho ta. Ta xem ai dám. Điện hạ đừng sợ, hôm nay có thần thiếp ở đây, không ai có thể làm ngươi bị thương dù chỉ một chút. Không hổ là người vợ cao thủ số 1 thiên hạ của ta, cảm giác an toàn quá mạnh. Tam hoàng tử, ngươi không thấy mình thật nực cười sao? Tương lai ngai vàng này đều là của ta, ngươi vậy mà còn dám nói ta mưu phản. Tần Hiêu, ngươi không biết sao? Phụ hoàng sớm đã biết ngươi có lòng mưu phản, đặc biệt lập di chiếu phong ta làm hoàng đế kế nhiệm.
Kế thừa đại thống. Thật sao? Ta không tin. Tin hay không tùy ngươi. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Phụ hoàng, nhi thần cứu giá đến muộn. Trần Thái Y. Vâng. Sao có thể thế được? Trần Thái Y thế nào rồi? Bẩm thái tử, cơn sốt của hoàng thượng vậy mà đã lui rồi. Hơn nữa, mạch tượng đã ổn định. Cái gì? Trần Thái Y, người đã trở thành cẩu săn của Tần Hưu từ khi nào vậy? Xin các vị điện hạ minh xét. Vi thần nguyện dùng đầu trên cổ để đảm bảo. Bệnh tình của hoàng thượng đã được kiểm soát, đã dần chuyển biến tốt. Cái này không thể nào. Bản di chiếu giả này làm thật giống nha. Bên trên còn có dấu ngọc tỷ. Nhưng người không biết, ngọc tỷ này đang ở trong tay ta. Chẳng lẽ ngươi quên rồi sao? Phụ hoàng, căn bản không hề tin tưởng ngươi. Ngươi... Ta sớm nên tự biết mình. Ngay từ đầu, chúng ta đã không có phần thắng. Không thể nào. Ngai vàng chỉ có thể là của ta. Ta phải xử ngươi. Ta đã nhịn ngươi rất lâu rồi. Đây hình như là lời thoại của ta. Sớm biết có ngày hôm nay, hà tất lúc đầu. Tất cả lui xuống đi. Thư phòng Đông Cung. Ta tự biết tội nghiệt sâu nặng. Về sau nguyện bầu bạn cùng đèn xanh cổ Phật. Chỉ cầu người tha cho con ta một mạng. Tha người không thành vấn đề. Bầu bạn cùng đèn xanh cổ Phật chắc không cần thiết đâu. Người nói xem. Hoàng phi. Thái tử điện hạ. Ta phục rồi. Bây giờ người có thể nói cho ta biết Nghiêm Tùng rốt cuộc muốn làm gì? Nghiêm Tùng muốn làm phản. Cuối cùng cũng muốn làm phản rồi. Thái tử điện hạ hình như rất mong hắn làm phản. Cũng không hẳn. Chỉ là ta đang nghĩ, gần đây hắn gây ra nhiều rắc rối như vậy, không thể nào lại làm lợi cho người khác. Chẳng lẽ hắn đưa di chiếu giả cho ta là để mẹ con ngươi bị lợi dụng? Chẳng trách. Bây giờ hắn cầm chiếu thư giả đi đến biên giới, mở cửa quốc gia cấu kết với người Kim, mang theo 5 vạn binh mã của hắn, định vây khốn kinh thành. Thật đến lúc đó, đâu còn có phần làm hoàng thượng cho con ta nữa. Bây giờ hoàng phi cuối cùng cũng tỉnh ngộ rồi. Nhưng mà đại hạ triều ta binh mã có hạn. Thái tử điện hạ bây giờ muốn ngăn cản Nghiêm Tùng, xem ra đã không kịp rồi. Tại sao trong người lại không hề vội vàng? Vội? Vội gì? Vội hắn ngủm không đủ nhanh sao? Thần thiếp không hiểu. Người đó, chuyện không hiểu còn nhiều lắm. Chẳng bao lâu nữa, lão già Nghiêm Tùng kia sẽ có kết cục giống hệt con trai hắn. Ngự Long Viện. Vu Thiên, chuyện đội đặc chủng giao cho ngươi và Tiêu Phi đã huấn luyện xong chưa? Bẩm điện hạ, đã sớm chỉnh đốn xong xuôi, sẵn sàng xuất phát, chỉ chờ điện hạ ra lệnh. Tốt, không hổ là cánh tay trái cánh tay phải của ta. Hiệu suất quả thực cao, thật sự khiến người khác phải nhìn bằng con mắt khác. Bây giờ chỉ chờ lão gian thần Nghiêm Tùng kia mang theo người Kim tự chui đầu vào lưới. Không, còn một chuyện nữa phải làm. Vi thần không hiểu. Nghiêm Tùng tiến kinh, nhất định sẽ cứu Nghiêm Tiểu Ánh ra trước. Bằng không, vì thiên hạ bỏ mặc con gái ruột của mình. Điều này đối với danh tiếng của Nghiêm tướng thật không tốt chút nào. Đi thôi, chúng ta đi gặp Nghiêm Tiểu Ánh một lát. Tống Nhân Phủ. To gan, ai đó?
Tiểu thư, tướng gia đã dẫn theo thiết kỵ của người Kim bao vây kinh thành rồi. Hôm nay có thể phá thành, đặc biệt phái thuộc hạ đến giải cứu tiểu thư. Được, đợi ta ra ngoài, bảo phụ thân bắt Tần Hưu lại. Ta nhất định phải đem tiện nhân này băm thây vạn đoạn. Băm thây vạn đoạn ai vậy? Sao có thể? Sao ngươi không phải? Ta rõ ràng đang ở tẩm điện của hoàng thượng. Sao? Ta nói các ngươi cũng giỏi thật. Đối với động thái của ta và phụ hoàng nắm rõ như lòng bàn tay. Đáng tiếc, ma cao một thước, đạo cao một trượng. Tần Hưu, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Lời này hẳn nên do ta hỏi ngươi mới đúng chứ. Phụ hoàng ta đối với Nghiêm tướng không hề bạc đãi. Không ngờ gia tộc Nghiêm các ngươi được voi đòi tiên, cấu kết với người Kim, ý đồ xâm phạm đại hạ vương triều của ta. Ngươi đáng tội gì? Nghiêm tướng, chuyện này còn chưa định đoạt mà đã mặc long bào rồi sao? Chẳng phải quá vội vàng rồi sao? Tần Hưu, ngươi có lẽ còn chưa biết, bây giờ 10 vạn thiết kỵ binh của người Kim đã đến ngoại ô kinh thành rồi. Tất cả đại thần trong triều đã đều bị ta giam cầm. Chỉ cần xử tử ngươi, đại hạ này sẽ là của ta. Người thân là thừa tướng, dưới một người trên vạn người, không thương xót bách tính, ngược lại bán chủ cầu vinh, để thiết kỵ người Kim đó giày xéo sơn hà đại hạ ta. Quả thực là vô liêm sỉ. Vô liêm sỉ. Ta vô liêm sỉ sao? Những kẻ bên ngoài đó đều là tiện dân, ngủm vào ngày ta đăng cơ, cũng là ngủm đúng chỗ của chúng. Ít nói nhảm đi. Ngươi tự mình kết liễu, hay để ta ra tay? Ôi trời, quả không hổ là vị tướng tốt nha, đem sự vô tình vô nghĩa nói ra một cách đường hoàng như vậy. Tần Hưu, ngày tàn của ngươi sắp đến rồi, cứ để ngươi nói thêm vài câu thì có sao chứ? Nghiêm Tùng, đại hạ vương triều của ta tuyệt đối sẽ không bại dưới tay loại người như ngươi. Nói nhiều vô ích. Tần Chiến đã ly tâm với ngươi, lui về ẩn giật nơi thôn dã rồi. 5 vạn tinh binh đã hoàn toàn quy về dưới trướng ta. Bây giờ đại hạ ngươi không có binh lính để dùng. Thật sao? Chỉ bằng Nghiêm tướng đánh cược với ta một phen. Trong vòng 1 canh giờ, cái gọi là thiết kỵ đại kim của ngươi chắc chắn sẽ toàn bộ tan tác. Căn bản không thể nào. Ngươi không một binh một tốt, chỉ riêng một mình ngươi có lẽ còn có tâm phúc của ngươi. Chỉ dựa vào mấy người này thì làm sao đối phó được với đám thiết kỵ người Kim đó? Bẩm điện hạ, 3.000 đặc chủng binh được trang bị vũ khí tinh nhuệ đã tập kết xong tại cổng thành. Lần này Nghiêm tướng hẳn là biết ta còn có chuẩn bị trước rồi chứ? Chuẩn bị trước 3.000 binh lực, cho dù có lợi hại đến đâu thì làm sao có thể đối đầu với 10 vạn quân thiết kỵ của quân Kim? Ta phải nói rằng Nghiêm thừa tướng thật là thiển cận. Có câu nói rất hay, mọi nỗi sợ hãi đều bắt nguồn từ hỏa lực không đủ. Mặc kệ hỏa lực hay không hỏa lực gì đó, chỉ với 3.000 binh lực của ngươi, có lật trời đi nữa cũng chẳng làm nên trò trống gì. Nghĩ lại năm xưa 100 vạn kỵ binh đại hạ đối đầu với đại Kim, chẳng phải cũng thảm bại quay về sao? Xem ra Nghiêm tướng thật sự rất giỏi tâng bốc chí khí của người khác và dập tắt uy phong của mình. Nếu Nghiêm tướng đã coi thường, vậy chi bằng hãy đồng ý với lời đánh cược của ta đi. Trong vòng 1 canh giờ, quân Kim nhất định sẽ toàn bộ thảm bại. Được, lão già Tần Chiến đó có thể thua ngươi, nhưng ta thì không đâu. Nếu Nghiêm thừa tướng không tin, vậy chúng ta hãy đợi một chút. Dù sao thì hôm nay kẻ thắng làm vua, kẻ thua làm giặc. Báo. Nói đi. Điện hạ, thiết kỵ của quân Kim đã đến ngoài cửa thành, hiện đang đối đầu với 3.000 lính đặc chủng. Chỉ là số lượng chênh lệch quá lớn, tình hình có lẽ không mấy khả quan. Tần Hưu, ngay cả một thái giám phân tích tình hình còn nhìn rõ hơn ngươi, ngươi còn vùng vẫy trong tuyệt vọng làm gì? Nghiêm thừa tướng, nói vậy có hơi sớm không? Lính đặc chủng của ta được trang bị đạo đạn đấy. Uy lực của loại đạo đạn này ngươi cũng từng thấy rồi. Ngươi cho dù có đạo đạn thì sao chứ? Đó là tận 10 vạn quân thiết kỵ đấy. 3.000 binh lực của ngươi có cố gắng lắm cũng không đánh lại được 10 vạn quân thiết kỵ. Phụ thân thật sự điên rồi. Đó là quân Kim, không phải quân ta mà. Nếu như lúc trước ta không đi theo con đường giống như phụ thân, thì bây giờ ngươi được hưởng sự che chở là ta rồi. Nghiêm thừa tướng, ngươi có muốn đợi thêm một chút không?
Ta thấy ngươi có vẻ hơi vội vàng rồi đấy. Đợi cái gì? Đợi tin tức. Toàn quân các người bị tiêu diệt sao? Bẩm điện hạ, chiến báo từ kinh thành đối mặt với quân Kim tấn công, lính đặc chủng đã sử dụng súng đạn, tổng cộng tiêu hao hơn 3.000 khẩu súng. Quân Kim tử thương gần 1 vạn người. Sao có thể như vậy? Thừa tướng, đây chỉ là món khai vị thôi. Thái tử điện hạ, sao ngươi lại đến đây? Ta không phải đã bảo ngươi trấn giữ lầu cửa thành sao? Bẩm điện hạ, thần đã sắp xếp người trấn giữ rồi. Sau đó quay về truyền tin. Vậy những người ở dưới đó làm thế nào? Bẩm điện hạ, lực lượng đặc chủng của chúng ta đã sử dụng thuốc nổ để ném. Binh lính Kim đã ngủm hơn 4 vạn người. Uy lực của loại thuốc nổ này không tệ. Tiếp tục duy trì, không thể nào. Ngươi không phải ngồi trên long ỷ sao? Chẳng lẽ là mọc mụn ở mông rồi? Chẳng lẽ trời muốn diệt ta sao? Nghiêm Tùng, chúng ta làm người phải nghĩ theo hướng tốt. Ngươi không phải còn 5 vạn đại quân sao? Bẩm điện hạ, đạo đạn đã phóng. Tất cả người Kim đều đã tử vong. 10 vạn đại quân ngủm không còn một ai. Cái gì? Cha, không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Đó là 10 vạn đại quân mà. Tiểu Nhi, ngươi đừng hòng lừa ta. Tướng gia, toang rồi. Người Kim đều ngủm hết. 5 vạn tinh binh đó, nghe nói đại Kim tan rã, cũng đều bỏ đi hết rồi. Trời muốn diệt ta. Cha. Cha ơi, cha ơi, người tỉnh lại đi. Nghiêm Tùng, tinh minh một đời, nếu là người chính trực cũng sẽ không rơi vào kết cục như vậy. Sắp ngủm rồi còn sỉ nhục ta. Lời chăn chối của Hạng Vũ, đáng hận đáng buồn. Ngươi sao lại nghĩ quẩn vậy? Ngươi xử tử ta đi. Xử tử ta đi. Ngươi, tội nghiệt quá nặng. Ngủm thì quá dễ dàng cho ngươi rồi. Cứ phạt ngươi làm thị nữ trong cung đi, coi như đền trả tội nghiệt của ngươi. Chúc mừng Thái tử điện hạ. Mười vạn thiết kỵ của người Kim các ngươi toàn bộ bị tiêu diệt. Quốc sư của ngươi cũng vậy, tướng quân cũng vậy. Mất hết rồi. Không thể nào. Sống phải thấy người, bỏ mạng phải thấy xác. Ngươi đang lừa ta. Thái tử điện hạ chưa bao giờ lừa ngươi. Chúng ta thật sự không có cách nào trả thi thể cho ngươi. Chủ yếu là đều bị nổ thành mảnh vụn rồi. Sao ngươi lại lợi hại như vậy? Lần trước ngươi thừa lúc ta suy yếu cho ta uống thuốc. Ta đương nhiên là không đánh lại ngươi. Nếu ngươi là thánh nữ của nước Đại Kim, vậy ta sẽ cho ngươi nếm thử tận mắt nhìn quốc gia của mình diệt vong có mùi vị gì. Vu Thiên, ta cho ngươi 3.000 lính đặc chủng để ngươi tấn công vào nước Đại Kim. Trong vòng 1 ngày khiến toàn bộ nước Kim bị diệt vong. Vâng. Tẩm cung hoàng đế. Người đâu? Truyền thái tử Tô Hoàng Phi vào yết kiến. Vâng. Phụ hoàng. Đồ hỗn xược. Người điên rồi sao? Dùng 3.000 binh mã đối đầu với 10 vạn đại quân, khiến dân chúng của trẫm đi chịu tội vô ích. Hoàng thượng, người hiểu lầm thái tử rồi. Người phụ nữ này uống nhầm thuốc rồi sao? Hiểu lầm? Nàng lại dám nói đỡ cho nó. Dù trẫm có nhường ngôi báu, cũng phải bảo vệ dân chúng của trẫm bình an. Tuyệt đối không thể làm chuyện lỗ mãng như vậy. Hoàng thượng, thái tử tuy chỉ phái 3.000 binh lực, nhưng đã trang bị đạo đạn tinh nhuệ, tiêu diệt toàn bộ 10 vạn tinh binh. Hơn nữa, hiện đã đặt chân lên đất của người Kim, liên tiếp đại thắng. Cờ của đại hạ ta sắp cắm lên hoàng đô của người Kim rồi. Lại có chuyện tốt như vậy sao? Chính là vậy. Không chỉ vậy, người sốt cao không dứt, thái y viện đều bó tay. Là thái tử điện hạ đã nghiên cứu ra thuốc kháng sinh, đã thành công đưa người từ quỷ môn quan trở về. Phụ hoàng vừa rồi hơi kích động. Xin lỗi ngươi một tiếng. Trẫm già rồi.
Giang sơn này đã không còn do trẫm làm chủ nữa. Trẫm ngồi trên giang sơn này, ở vị trí này cũng đủ lâu rồi, đã đến lúc nhường lại rồi. Trẫm còn muốn sống thêm vài năm nữa. Hiêu Nhi, Nhi thần có mặt. Nếu ngươi ngồi vào vị trí hoàng đế này, 10 năm tới, ngươi muốn làm gì? Nhi thần muốn thành lập một đội quân hùng mạnh, không chỉ thu hồi tất cả đất đai đã mất, mà còn muốn bành trướng ra bên ngoài, san bằng toàn cầu, khiến huyết mạch đại hạ ta có mặt khắp nơi,